Sáng nay là bọn anh đã gặp với cả toàn bộ ekip về thầu thợ nhân công các thứ ở đây rồi, cũng đã kiểm tra kỹ cái năng lực với cả cái kế hoạch thi công của họ. Dạ vâng, đây anh đặt hoa quả đây nhé, đĩa đây. Đây đĩa cho tớ. Để em tự lượng cho nhanh. Đúng rồi, kiếm thứ cuộn băng dính. Gần đây có, chỗ nào có. Bà đang nghỉ trưa hả bà? Dạ. Đủ ngày rồi đưa được anh chị lên trên này. Vâng. Không đi vào đây không? Dạ dạ. Đấy. Con xin bà. Để chị nấu nâng cho sự nặng. Dạ. Anh chị cũng là hàng tên là hết quý. Hôm nay là cũng là thiết kế đấy. Ở những hàng đầu tiên thì các con phóng viên cái team chúng tôi nhiều nên là bắt đầu sửa nhà trang phúc. Có các con phù hộ cho tất cả mọi người được thuận lợi công việc. Nên là bên mọi người lại thiết kế ở nhà mình nên là đầu vào để trình nhà cho Phúc. Cảm ơn tất cả Phan Thủ Thường, cô Lê Hoàng, Mạnh Thường Quân cũng mua được cho vợ chồng con đấy. Bây giờ có cái nhà cái cửa mua cho thằng Phúc, con trai của con đấy, cũng mua được một cái nhà, ngôi nhà bây giờ lại sửa lại nhà cửa. Con thì cũng không nhất thiên, cũng phù hộ cho tất cả mọi người. Xong rồi mình chắc là di chuyển xuống dưới tầng 1 đấy nhỉ? Từ ngoài mặt tiền anh và anh sẽ nói cái phương án luôn để cho bác hình dung được. Dạ vâng. Đấy, đi di chuyển xuống dưới. Ok. Bà xong bà xuống tầng 1 cùng bọn con vào nhá. Đây là anh bên thiết kế mọi người ạ. Thì hôm nay anh lên là bây giờ bọn em sẽ di chuyển xuống tầng 1 và đi từng đoạn một và nói cho với mọi người để cái hướng thiết kế như thế nào mọi người nhé. Và nói cho gia đình để mọi người được hiểu rõ hơn. Thế bây giờ đang đi xuống dưới tầng 1 rồi. Cả nhà cùng thân theo chân em nhé. Mọi người đang xem livestream thì cho em xin nút chia sẻ thả tim để đồng hành với bọn em trong xuyên suốt cái hành trình này mọi người nhé. Bây giờ bọn em sẽ đi từ ngoài vào trong để cho mọi người xem cái bản thiết kế ở nhà Phúc nó sẽ như thế nào, và em sẽ nói về kế hoạch trong tương lai sẽ là mình sẽ cần chỉnh sửa để mọi người được nắm bắt. Chưa cần trải đâu ạ. Bà con mình đi một lượt xong rồi cùng ngồi lại tiếp. Vâng đấy, mình cứ đi khảo sát một lượt ạ. Đi để nhìn thực tế để cho nó rõ hơn. Vâng. Chung là hôm nay thì về phía công ty thì cũng đã chuẩn bị xong đầy đủ hết hồ sơ để thuận tiện cho kế hoạch thi công. Trong này thì toàn bộ phần ở đây là phần thiết kế về không gian chi tiết của đúng nhà mình luôn. Đấy, đúng trên phạm vi của nhà mình. Bọn con này lát nữa sẽ cùng bà đi lần lượt toàn bộ không gian của nhà mình, đấy, từ bên ngoài cho đến vào hết bên trong. Trên này thì công ty cũng đã thể hiện rất là rõ được cái không gian sẽ cải tạo và thay đổi. Nhưng mà để hơn nữa thì
Lát nữa con sẽ đi cùng với mọi người đi lần lượt hết toàn bộ không gian từ bên ngoài và bên trong cho đến tất cả các khu vực phụ, khu vực WC và lên trên tầng. Đấy, đầy đủ hết không gian của nhà mình. Thì phần này là phần phối cảnh về không gian. Phần thứ hai nữa là phần hồ sơ kỹ thuật. Thì đây là hồ sơ kỹ thuật của nhà mình. Thì bọn con sáng nay đã ngồi với cả ekip thầu về trao đổi về toàn bộ cái kỹ thuật thi công. Bởi vì nhà của mình thì cái mức độ cải tạo rất là nhiều. Lát nữa con sẽ giải thích kỹ cho bà nắm được là bọn con sẽ cải tạo nhiều đến cỡ nào và mang lại cái không gian mới nó sẽ như thế nào. Thì đây là hồ sơ kỹ thuật. Ngoài ra thì phần này sẽ là cái phần liên quan đến bóc tách chi tiết toàn bộ các cái chi phí từ phần cải tạo, phá rỡ, xây dựng, điều hòa, điện nước, nội thất, thiết bị đồ và các cái thiết bị trong nhà, thiết bị bếp, thiết bị vệ sinh. Nói chung là về kế hoạch này của bọn con thì gần như là cái nhà này sẽ là một cái nhà khác hoàn toàn, khác rất nhiều luôn. Chỉ giữ lại mỗi cái phần móng và cái phần cột cũ thôi, chứ còn trong phương án lần này bọn con tác động vào thì gần như nhà này sẽ là lột xác, chỉ giữ lại một phần móng thôi. Còn ở phần đầu tiên thì mọi người cùng con với cả bà thì sẽ đi, bởi vì bà sẽ nhìn rõ nhất và em Phúc cũng như mọi người sẽ nhìn rõ nhất, đó là những cái phần liên quan đến hình ảnh. Phần kỹ thuật thì là trách nhiệm của bọn con liên quan đến tổ đội thi công với ekip thầu. Còn về phần hình ảnh thì mọi người sẽ hình được luôn là phương án con sẽ làm như thế nào và sau này cái hướng cải tạo của mình sẽ như thế nào. Ok, bây giờ con mời mọi người cùng ra ngoài chỗ mặt tiền. Vâng, không sao đâu bạn, tí nữa mình ấy mà được không? Một cái quyển này là các bạn cầm, đi qua không gian nào thì giúp tớ tháo lại cái tờ ở đấy và gắn lên đúng cái vị trí mặt đứng của nó. Thì để sau này khi tổ đội thầu ngày mai vào khảo sát kiểm tra ấy, là các bạn ấy sẽ biết được ngay là tại khu vực này mình sẽ làm phương án như nào. Vâng. Còn cái quyển này thì là quyển này của tôi với cả bác sẽ giữ để giữ lại phương án hồ sơ cho công trình. Vâng ạ. Ok. Bà ra đây ngồi cùng với con, cả em Phúc luôn. Em Phúc thì bây giờ cũng đã tương đối lớn rồi, cũng đã nhìn được luôn là sau này cái không gian nhà mình và cái công năng sử dụng cũng như là cái hướng sử dụng như nào để phù hợp với cả cái hoàn cảnh sống của gia đình cũng như là mục đích sau này em phát triển cái con đường học và không gian sự nghiệp. Nói chung là về tổng thể trước thì bọn con cũng phải nói là đây là một sự cực kỳ cố gắng của bên chỗ chị Hoàng Hường và toàn bộ ekip Mạnh Thường Quân cũng như là fan của bên Hoàng Hường, gia đình nhà mình. Còn về phía bọn con thì bọn con khi nhận cái đề bài này thì thực sự là cái đề bài hiện trạng cái nhà này thì tương đối là cũ và công năng thì không hợp lý rất là nhiều, cũng như là cái việc sử dụng. Thế nên là ở cái phương án thay đổi lần này thì sau này khi nhìn lại cái hiện trạng này và cái phương án bọn con làm xong thực tế thi công ấy, thì phải khẳng định một điều chắc chắn là nó sẽ là hai nhà khác nhau hoàn toàn, rất là nhiều. Đầu tiên là về cái mặt tiền, bà với cả em cùng nhìn với bọn con thì đây là cái mặt tiền cũ của nhà mình và đây là cái mặt tiền mới. Về cơ bản định hướng của bọn con ấy thì sẽ là toàn bộ cái phần mặt tiền này bọn con sẽ tháo rỡ hết toàn bộ vách kính cũ, cái hệ thống cột cũ này, và bọn con cũng sẽ cái bức tường 10 bên trong kia là sẽ được xây mới để trở thành một bức tường độc lập của nhà mình. Sau này nhà hàng xóm có phá rỡ hay không thì cũng không ảnh hưởng đến cái kết cấu bên trong nhà mình, và nó cũng giảm thiểu cái độ ẩm mốc và độ thấm đi. Mặt tiền phía này thì bọn con sẽ đưa cái sàn này rộng ra phía trước một chút nữa, đổ cái sàn này lùi ra và tăng tốc sẽ đẩy lùi ra ngoài này, để sau này là diện tích phòng khách của bác sẽ được rộng ra tận ngoài này luôn. Đấy, bên chỗ mặt tiền này thì cái phần cửa cuốn này là bọn con sẽ thay cửa cuốn từ trên xuống, bây giờ là cửa xếp, sau này sẽ là cửa cuốn từ trên xuống rộng luôn. Cái cột này là bọn con cũng sẽ ốp rộng ra một chút để cái mặt tiền của mình nhìn nó thoáng. Mái bên trên này là bọn con sẽ thay bằng hệ thống mái kéo, thì khi nào mà mình có mục đích sử dụng hay là cho thuê hay là sau này có kinh doanh thì cái việc đưa cái mái che nắng che mưa ra ngoài này nó sẽ đẹp hơn rất nhiều và thuận tiện công việc hơn. Đấy, cái cây này thì là nó rất là phù hợp với nhà mình. Khẳng định là bọn con khi lên phương án bọn con vẫn giữ nguyên và nói chung là rất là đẹp. Đấy. Sau này thì phương án thi công xong là các bạn cũng sẽ bám sát y hệt cái phần phối cảnh. Vâng. Bộ đưa hẳn toàn này ra, dán vào bên này để cất. Cũng hy vọng là sau này các em lớn, các em cũng có thể phát triển trên cái mảnh đất này được kinh doanh. Thì bọn con cũng có đặt một cái tên về cửa hàng Phúc Bảo Store, thì sau này cũng hy vọng là nó cũng là một cái thương hiệu tốt cho anh em cùng nhau cố gắng xây dựng lại gia đình và đùm bọc lẫn nhau. Bởi vì lúc này ông bà còn khỏe thôi, nhưng mà sau này khi ông bà yếu thì thực tế là các em cũng sẽ phải đi trên đôi chân của mình. Thứ hai nữa là các em cũng sẽ phải là chỗ dựa
cho chính nhau và cho chính ông bà nữa. Nhưng mà đấy nó cũng là cái hy vọng của bọn con. Đấy. Ở trên khu vực tầng 2, khu vực tầng 2 của nhà mình thì bà cũng sẽ nhìn thấy là bọn con sẽ cải tạo khu vực này. Khu vực này thì bọn con cũng sẽ tháo bỏ, đây này, bà sẽ nhìn thấy này. Bọn con sẽ tháo bỏ cái vách kính cũ đi và mở rộng cái vách kính này ra. Thì nơi này là sẽ có một cái ô kính thoáng, không có nhiều cái đố cửa như kia. Thì cái ánh sáng vào trong phòng sẽ nhiều hơn. Cái khu vực này này, đúng không? Khu vực này thì bọn con sẽ đập bỏ cái phần lan can cũ này đi. Và xây một cái bồn cây, nó sẽ đẹp, nó rộng hơn. Sau này nó sẽ là cái khoảng thoáng của cái tầng 2 của mình. Thì bà sẽ nhìn thấy là bọn con sẽ sửa chữa lại hết cái mặt tiền, đập bỏ những cái phần cột. Đi, chuyển phong cách từ cái phong cách cũ, truyền thống ngày xưa, sang phong cách hiện đại. Thì với cái phong cách hiện đại này thì cái độ bền về thẩm mỹ và công năng thì đơn vị của nó cũng là đơn vị vài chục năm. Nghĩa là về nó sẽ không bị buồn, không bị nạc hậu, không bị chán. Sau này các em kinh doanh hay để ở thì gần như là trong phạm vi nhiều năm nữa sẽ không cần phải nghĩ đến việc cải tạo nữa. Vì nó luôn luôn phù hợp với cả cái xu thế về thẩm mỹ rồi. Còn về cái đấy, về cái mặt tiền thì bà sẽ hình dung luôn là cái mái chéo bên trên kia là bọn con cũng sẽ bỏ đi. Cái mái chéo ở bên trên tầng 3 kia sẽ bỏ đi và sẽ làm một cái lan can ở trên đấy, vừa để làm sân thượng ở trên đấy mà vừa để làm cái không gian cho cái mặt tiền của mình nó hiện đại hơn. Mình sẽ bỏ cái mái chéo kia đi và làm cái lan can ở trên đấy. Sau này thì trên đấy sẽ trở thành cái sân phụ, rồi sân phơi và những cái khu vực dự trù cho tương lai của mình sau này. Còn trước mắt thì với công năng 2 tầng này là con nghĩ là sẽ đầy đủ hết mọi thứ rồi, không thiếu gì cả. Đó. Ok, như vậy mặt tiền thì tổng quan lại là bọn con sẽ xử lý lại hết mặt tiền, đưa cái sảnh lùi ra. Hệ thống cột ở khu vực này là bọn con sẽ mở rộng thêm, ốp gạch vào khu vực cột để đảm bảo vấn đề về thẩm mỹ cũng như là vấn đề về độ bền, không bị ẩm bốc hay là vấn đề gì cả. Đấy, khu vực bên trên tầng 2 này con sẽ tháo cái vách kính đi, đập bỏ cái lan can cũ, xây bồn cây ở trên này. Hệ thống cái cột giả kia sẽ bỏ đi và ốp gạch khu vực đấy để mình tạo cái thẩm mỹ, cũng như là sau này là mưa gió các thứ là mình không sợ vấn đề về việc bay sơn hay là các vấn đề về ẩm mốc của cái mặt tiền. Thì như vậy là với cái mặt tiền này thì xử lý lại xong thì mặt tiền nó sẽ đưa phía trước rộng hơn này, thoáng hơn và phù hợp với cả cái mục đích kinh doanh hay là cho thuê hay là cũng để là phòng khách dự trù, bất kể khi nào có mục đích sử dụng đều sẽ phù hợp hết. Thì để bà hình dung được là cái mặt tiền bọn con sẽ có định hướng xử lý như vậy. Ok, bây giờ bà cùng bọn con vào bên trong nhà. Thì ở đây cũng là cái phương án này, mặt tiền. Sau này thì hôm tới đội thi công vào thì bọn con cũng sẽ đều ghim hết toàn bộ cái phần vị trí phương án trên các cái mảng tường của nhà. Các bạn sẽ bám vào trong này để thi công và quản lý về đích cho mình, bám sát nhất cái thiết kế của mình. Đó. Trong nhà thì đây là cái tổng thể của cái tầng 1 của nhà mình. Phương án của bọn con khi bọn con cải tạo thay đổi thì bạn sẽ hình dung luôn là toàn bộ cái tầng 1 này bọn con thay đổi cũng rất là nhiều. Không gian để được rộng như này. Hiện tại thang cũ của mình đang nằm ở đây. Để được rộng như này thì thứ nhất là bọn con sẽ phải phá bỏ hệ thống thang cũ này đi, phá bỏ cái bức tường chính của khu vực này của mình đi. Đây để con sẽ lấy cái hộp phấn của tớ đâu bạn? Trên xe. Lấy cho tớ cái hộp phấn này. Ở cái tầng 1 này ấy, thì bọn con sẽ xử lý những cái như sau. Thứ nhất là toàn bộ cái sàn gạch này bọn con sẽ tẩy bỏ đi hết. Bởi vì đây là bà nhìn thấy nó bị trũng này, bị ẩm thấp, cũng như là cái sàn này nó rất là cũ rồi. Bọn con cũng sẽ bỏ sàn đi hết, bởi vì trong quá trình phá rỡ toàn bộ lại kết cấu của khu vực thang này thì cũng sẽ phải đưa máy ở bên trong để múc chạc đi và xử lý kết cấu đi. Thì toàn bộ sàn này bọn con sẽ bỏ. Toàn bộ cái mảng bức tường khu vực phía này bà nhìn thấy nó bị ẩm mốc các thứ này là bọn con cũng sẽ phải cào hết toàn bộ cái lớp vữa chát này ra, lộ phần gạch thôi và sau này sẽ chát lại. Còn cái mảng tường bên này thì mảng tường bên này của bọn con ấy mà bọn con cũng sẽ cào hết toàn bộ cái lớp này ra và cào hết lớp vữa này ra. Sau khi cào xong thì bọn con sẽ xây thêm một bức tường 10 vào đây nữa. Bởi vì tường này đang là tường mượn nhà hàng xóm, hai nhà chung nhau bức tường. Thì mình sẽ xây bức tường 10 nữa vào khu vực này. Cột này của mình đang là cột 220. Thì bức tường mình được xây mới ở đây để đảm bảo rằng là mình sẽ đỡ cái rầm của chính mình và đây cũng là bức tường của chính nhà mình. Sau này nhà hàng xóm họ có sửa chữa, cải tạo, mở rộng thì cũng sẽ không ảnh hưởng gì đến cái khu vực của nhà mình. Đây cái bức tường này của bọn con là bọn con sẽ cào hết nó ra và xây tường mới khu vực này. Thì sẽ xây tường mới đâm vào hẳn bên trong luôn. Thì như vậy là bà sẽ hình dung là lúc này thì nhà mình sẽ chính là tường của nhà mình luôn. Sàn bọn con thay đổi, tường bọn con sẽ cào xây mới tại khu vực tường này. Thì vừa tại khu vực này là bọn con cũng sẽ tháo bỏ hết toàn bộ cái phần cũ này đi và thay bằng một ô kính thoáng hơn, liền mạch tại khu vực này thì ánh sáng nó sẽ vào trong nhà mình liền mạch. Nói chung là
con nói qua một chút là bạn sẽ hiểu là cái khối lượng công việc nó rất là nhiều, và gần như ở đây là chúng ta đang trên tinh thần là sẽ thành một cái nhà mới hoàn toàn, chỉ giữ lại mỗi phần kết cấu móng cũ và hệ thống cột cũ thôi. Nhưng tất nhiên là đỡ được phần móng cũ và cột cũ thì chúng ta lại tất cả những chi phí liên quan đến xử lý mặt bằng, phá rỡ và vận chuyển thì nó bằng chi phí làm mới của hàng đấy. Nên là đây cũng là một cái sự cố gắng và một cái sự mà bọn con này ghi nhận là Mạnh Thường Quân cũng như là gia đình Hoàng Hường thật sự rất là cố gắng trong cái việc mà tạo một không gian ở mới cho bà, cho em, cho các em. Sau này ông bà hỗ trợ được các em lúc này là sự rất là đáng quý. Đấy, phần thang này là bọn con sẽ bỏ. Bọn con là sẽ bỏ hết toàn bộ phần thang này. Nên bà nhìn thấy là sau này khu vực này chính là phòng khách của con. Đấy, khu vực này sau này chính là phòng khách. Thì bà sẽ hình dung được luôn là đấy, tại cái mảng tường ở khu vực này. Không gian này thì bọn con vẫn luôn dự trù các cái băng dính rộng ra một xíu. Bọn con vẫn luôn dự trù không gian này sau này cho cái việc cho thuê hoặc là kinh doanh hoặc là để sử dụng phòng khách mở rộng hay là gara đều được hết. Nghĩa là tại cái vị trí này thì càng ngày sẽ càng sầm uất, đặc biệt là khi họ tái cấu trúc lại cái khu vực dân cư ở đây và khu vực này thì chắc chắn là cái điều kiện để phát triển kinh tế nó sẽ tốt hơn rất nhiều. Đấy. Thì khu vực này của bọn con đang dự trù trong một không gian bán hàng. Trong giai đoạn này thì bọn con cũng sẽ làm lại hết toàn bộ phần trần, phần tường, phần sàn. Còn cái khu vực kinh doanh khu vực này thì sẽ để dự trù. Bất kể khi nào mình có nhu cầu mình đều có thể làm được hết. Còn lại thì mình sẽ để coi như một phòng khách rộng của mình, một phòng dự trù của mình. Đây, cái khu vực này là bà sẽ hình dung nó ở đây luôn đấy. Đó. Sau này là bức tường của con xây lên xong thì tại khu vực này của con là sẽ là phòng khách. Cầu thang này sẽ được tịnh tiến ở phía sau rồi, nên đây chính là khu vực phòng khách của nhà mình. Đấy, bọn con sẽ bỏ cầu thang này đi, ốp bức vách vào khu vực này. Đấy, sofa của mình sẽ kéo dài từ kia đến hết khu vực này. Còn khu vực này con vẫn đang để là một cái khu vực sân trước, sau này mình có thể kinh doanh buôn bán cho thuê đều được. Một tháng cũng có thể tạo ra một cái thu nhập vài triệu để cho các em xoay sở trong phạm vi. Đấy, cái bức tường này của con là cũng sẽ bỏ này. Được, bức tường này của con là cũng sẽ bỏ, bởi vì thang con chuyển về đấy thì bức tường này con sẽ bỏ. Thì sau này là cái thang bộ mới của mình sẽ nằm chính tại khu vực đấy và nối đi nó sẽ thoáng. Cái cảm giác không gian của mình nó sẽ ăn vào cả bên trong kia luôn. Đấy, ăn vào cả bên trong kia luôn. Đây, cái không gian bà đứng từ khu vực này bà nhìn ở bên trong thì đây chính là cái đoạn này của mình. Đúng từ vị trí của con chính là vị trí đang đứng ở cái đầu sofa này luôn. Đây, chúng ta đang nhìn thấy nghĩa là lúc này thang bộ nó sẽ đẹp hơn thang cũ rất là nhiều. Là một cái thang bộ được xây mới, ốp gạch ở cổ, ốp đá ở mặt và có cái tay vịn lên trên bằng kính thì không gian nó sẽ thoáng hơn, nó sẽ sạch hơn cho khu vực này của mình. Bên này của mình sẽ có một cái kệ tivi. Lúc này là khi con làm thang thì con cũng sẽ lùi cái thang lại một chút để cái lối đi của mình nó rộng hơn. Thì con sẽ có một cái tivi, một cái kệ tivi ở khu vực này. Bạn dán luôn cho tớ khu vực đấy. Đây. Nó là cái mảng tường này luôn đấy đúng không ạ? Đây này, ức đấy nó nằm ở đây này. Đúng không? Thì đúng cái vế mình nhìn luôn. Khu vực đấy. Khu vực này con sẽ làm cái tivi. Tất nhiên là con cũng nói thẳng với cả bà luôn là tại khu vực ở trên huyện này để mà có một không gian ở hoàn chỉnh như này là cũng mà thật sự là không có nhiều. Trên này thật sự để mà tìm được đầu tư đồng bộ như này, một không gian ở như này thực sự là phải đếm đầu ngón tay. Bởi vì bọn con ở đây là cũng đã mang tinh thần là một cái chất lượng từ thiết kế cho đến tư vấn cho đến cái việc sau này thi công thì cũng là đang đều là những cái chất lượng thật sự nó tốt hơn cái mặt bằng chung ở đây tương đối nhiều. Thế nên là để mà bà nhìn những cái hình ảnh thực tế của nhà mình đang ẩm mốc và bong chóc như này và chuyển thành một cái không gian ở như thế này thì thực tế là ở đây kể cả chính bọn con hay là các bạn ở đây để có những không gian như này cho chính bố mẹ mình hay cho chính bản thân mình cũng phải là một cái thứ cực kỳ cố gắng hoặc là chưa có, đúng không? Thế nên đấy là một những điều mà con cũng cảm thấy là cực kỳ trân trọng những Mạnh Thường Quân và gia đình. Đây, cái mảng tường ở đây thì bà hình dung được luôn. Đây chính là cái mảng tường ở chỗ này của con đây. Đấy. Sau này con cũng sẽ ốp vách và ốp kệ các thứ như này ở khu vực này cho chính mảng tường này. Trên trần tại khu vực này thì bà đang nhìn thấy là cái trần nó rất là cao và mạng nhện nó nhiều, nó ẩm mốc. Thì tại khu vực này mà để bà nhìn cái phương án của bọn con ở đây, bạn thấy là bọn con sẽ hạ cốt trần lúc này nó chỉ còn xuống cái mép tranh kia thôi. Một phần là để cái ánh sáng nó sẽ gần với mình hơn, nó không bị cận mắt và nó không bị tối nhà. Một phần thứ hai là sau này mình lắp quạt trần hay điều hòa thì nó sẽ mát hơn rất là nhiều. Mát hơn rất là nhiều vì không gian nó càng cao càng rộng thì nó càng làm bị thất thoát cái vấn đề về ánh sáng cũng như là về cái nhiệt độ đi. Sau đó con sẽ làm trần thạch cao hạ xuống bên dưới cái mép của khu vực cửa kia và đâm thẳng vào trong nhà. Thì cái phương án trần thạch cao này thì cũng là phương án điển hình trần thạch cao đang sử dụng rất nhiều tại Hà Nội.
Còn ở trên này thì đang dùng phương án truyền thống thôi, đó là bo rồi giật cấp một chút thôi. Còn bọn con đang làm theo kiểu hiện đại, nó nhẹ nhàng thôi nhưng mà nó sẽ thoáng không gian. Đấy, ở trong đấy là một trong những điều mà con nói qua là bà cũng hình dung được. Đấy, nói chung sau này thì chỗ tại khu vực này của mình chính là cái kệ tivi của mình đó. Đấy, tại khu vực này luôn. Điện nước sau này bọn con cũng sẽ làm lại gần như toàn bộ, bởi vì điện đây bà hình dung là ẩm mốc như này mà điện đi nổi như kia thì những cái đầu kia nếu có điện mà rò rỉ băng dính ấy thì điện nó sẽ truyền được cả vào những cái khu vực có độ ẩm độ nước như này. Còn điện sau này bọn con làm là bọn con sẽ có bản vẽ kỹ thuật hết và đi đường âm hết ở trong này của mình, trổ ra vị trí tivi và đi âm, sau đi ghen lên trên trần và về khu vực điện tổng ở trong nhà. Thì nó cũng là cái phần mà giữ được cái sự an toàn về điện nước, bởi vì sau này những cái thứ đấy nó nằm ở trong tường nó rất là rủi ro. Bọn con sẽ đi ống ghen cứng hết cho toàn bộ cái phần điện nước của nhà mình trong khu vực này. Nên là bà hình dung là khi mà xử lý lại không phải là mình chỉ dóc cái này ra và sơn, mà là bọn con phải cắt đục toàn bộ phần tường để đưa điện nước âm vào bên trong và đi đến từng vị trí sử dụng chứ mình không đi nổi nữa. Như vậy là cái việc độ bền của điện nước của nhà mình đơn vị vài chục năm là chuyện rất bình thường, bởi vì lúc này được bảo vệ bằng ống ghen cứng. Trong này thì cái phần vật tư bọn con đang chỉ định sử dụng ở đây thì cũng đều là dây điện Trần Phú, ống ghen các thứ của mình đều là loại hàng Pana đẹp, và nước của mình cũng là đường ống của Tiền Phong hết, nên là bà cũng yên tâm một điều là thật sự là so với cả mặt bằng chung của khu vực này thì chúng ta rất là yên tâm về cái chất lượng của nó. Đấy. Đây, khu vực này chính là khu vực cầu thang của mình. Bạn sẽ hình dung là chúng ta sẽ vào trong này một xíu này. Cầu thang này bọn con sẽ phá đi và đây sẽ là phòng khách rộng của nhà mình. Hiện tại đây là không có điện đúng không bà? Không cần đâu. Sau này bọn con nào là bà sẽ thấy nó khác ngay. Đó, sáng hơn một xíu. Ok bà, không cần đâu bà. Thế này được rồi. Bà nhìn cùng con này. Bức tường này bọn con sẽ bỏ này. Bọn con bỏ bức tường này thì cầu thang của mình sẽ bắt đầu nằm từ khu vực này vào và bà sẽ hình dung được luôn tại khu vực này. Sau này cái khu vực này là bọn con cũng sẽ tẩy bỏ khu vực này đi. Đó, được rồi bà, ánh sáng hơn hẳn rồi. Bọn con sẽ làm thang bộ mới tại khu vực này và nó có một cái cực kỳ hay ở khu vực này. Bà hình dung đây này, đây là một cái tủ. Cái tủ này ở chính diện của mình luôn, ở chính diện cái gầm cầu thang luôn, có cái view cái tủ này chưa bạn? Dán vào cái khu vực cái tủ chưa? Chỗ này bọn con có một cái tủ ở gầm cầu thang, thì cái tủ ở gầm cầu thang này bên trong nó sẽ chứa hết toàn bộ phần hệ thống tủ điện, tủ mạng của nhà mình, máy bơm ở trong này hết luôn. Nghĩa là nó sẽ được giấu ở trong một cái tủ kín và rất là an toàn. Sau này kể cả khi mình bật chạy thì cái tiếng ồn của nó rất là ít, và đồng thời là nó là một cái tủ kho dự phòng. Bà có thể để toàn bộ các thiết bị về chổi lau dọn ở trong đấy hết, không cần phải để như bây giờ. Nghĩa là trong đấy bọn con cũng đã bố trí sẵn những cái liên quan đến cái phụ kiện để hỗ trợ cho cái việc mà mình để đồ của mình nó gọn, nó sạch. Đó. Thì bà hình dung luôn là tại khu vực này là sau này ánh sáng nó sẽ nhiều hơn rất là nhiều. Bởi vì lúc này là bọn con nó sẽ mở rộng cái cửa ở khu vực này ra. Đây này, mình sẽ có một cái ô cửa rất là to ở khu vực này để đưa ánh sáng vào bên trong. Mình chưa tính là bên ngoài mình đã mở rộng rồi. Đó. Đấy, tại khu vực này của mình thì cầu thang mới bọn con sẽ nằm ở khu vực này, nó sẽ to và rộng hơn. Lúc này thì thang bộ của mình cũng sẽ lùi tịnh tiến ở bên trong này một chút nữa rồi mới đủ diện tích. Đây, cái bên trong phòng bếp và phòng ăn mọi người cũng sẽ hình dung được luôn, có cái diện bếp chưa? Mang hẳn cái quyển nó băng dính vào đây quý ạ, dán cho nó gọn. Đây, chỗ này đúng. Đây. Đấy, bạn dán ở bức tường này. Đấy. Đó đấy. Đúng không? Đưa hẳn cả quyển hồ sơ trong này, dán tại đây luôn. Khu vực bạn đang đưa hình ảnh lên đó là cái khu vực về bàn ăn. Và tại khu vực này sau này cái bếp này có chuyển ra bên kia, nó rộng và sạch hơn. Thì khu vực này con sẽ làm một cái tủ rượu và cái tủ trang trí, là cái tủ để hỗ trợ cho cái việc mà những cái đồ khô, đồ sạch của nhà mình sau này. Đấy, còn cái khu vực này ở đây ấy là khu vực bếp của bà. Đấy, đây là khu vực bếp của mình. Hoàn chỉnh là khu vực bếp. Bếp này ở đây thì chỗ này của mình vẫn là hệ thống tủ lạnh, sau đó là đến hệ thống tủ bếp dưới, tủ bếp trên. Bạn dán ra đấy như thế. Đấy, hệ thống khu vực này của con là bên dưới này là tủ bếp dưới. Phải dán vào cái lớp sơn, lớp chát nó không ăn đâu. Bên này là tủ bếp dưới ở bên dưới của mình. Mặt này của con là mặt đá, tường ốp đá, bên trên là tủ bếp trên, hút mùi âm.
Hệ thống tủ bếp trên là cánh kính, tủ bếp kịch trần của mình cũng là cánh acrylic. Khoang tủ đồ khô và tủ chứa tủ lạnh ở khu vực này. Nói chung đây là một cái tủ bếp hoàn chỉnh rồi. Bên trong này của mình hoàn thiện hết, ví dụ như là có thùng gạo này, có giá gia vị này, bên trong này nó có máy lọc nước này, có thùng rác này, đúng không? Có hết toàn bộ cái phần giá gia vị này, giá xông nồi này, là đủ hết. Bên trong này là có cả giá bát cũng ở trên này của mình. Còn bên trên này là các khoang đồ khô, khoang kịch trần sau này sử dụng. Nói chung là bà hình dung là gần như bọn con sẽ sử dụng được triệt để không gian ở đây. Và công năng của mình thì bọn con đã tính hết rồi. Thế nên là sau này là bếp của mình sang bên này và bọn con cũng sẽ tẩy bỏ cái khu vực này luôn, tẩy bỏ cái khu vực mà đường thoát gió khí cũ của mình, thì con sẽ mở rộng cái cửa ở khu vực này ra. Toàn bộ cái đây, cái bức tường này là bọn con sẽ bỏ này. Toàn bộ khu vực này bọn con sẽ bỏ hết. Và sau này là tủ bếp của mình sẽ thoáng, chỗ này con sẽ đập bỏ đi và làm ô kính cố định ở khu vực này. Cái cửa này bọn con sẽ thay sang một cái cửa mới nó nhẹ hơn rất là nhiều. Toàn bộ phần sàn này con thay. Phần trần này bọn con sẽ làm lại hệ thống đường điện, đường nước làm lại hết. Và cũng sẽ ốp trần cho khu vực này. Khu vực này là khu vực bàn ăn, vách của khu vực bàn ăn của mình đây. Sau này là bàn ăn của mình khu vực này, con kê bàn ở đây. Bên dưới nó ổ cắm con đã cắm hết rồi. Sau này là toàn bộ cái nhu cầu sử dụng của nhà mình, ví dụ như là có ăn uống, có đun, có nồi lẩu các thứ là cũng đã có hết toàn bộ đường điện rất gần để mình sử dụng luôn trong khu vực này của mình. Đấy, sau này là một hệ thống tủ rượu của bọn con sẽ nằm ở đây. Hệ thống tủ bếp bên này thì như vậy là không gian của mình nó sẽ rất là thoáng. Ánh sáng tự nhiên bọn con sẽ cho vào gấp đôi bây giờ. Có nghĩa là bức tường này con sẽ tẩy đi và con sẽ cho vào gấp đôi bây giờ. Thì hệ thống tủ bếp là toàn bộ đồ ở khu vực này là bọn con đã dùng cái gỗ nhựa Picomat hiện nay ở dưới Hà Nội, là cái khả năng ngâm nước của nó rất là ok. Còn lại thì những khu vực nào mà không bị ngập nước thì bọn con đã dùng gỗ MDF chống ẩm rồi. Cánh của nó thì là cánh acrylic, nghĩa là cái cánh mà anh em trong nghề bọn con đều hiểu là lau chùi dầu mỡ thoải mái, không sợ xước, không sợ trơn trượt. Nói chung là đấy cũng là con khẳng định với cả bác luôn, ở dưới Hà Nội thì đến 70-80% người dân ở Hà Nội sẽ chưa chắc đã có được một không gian như này, nó chưa nói ở trên này, đúng không, để mà ở và sử dụng. Nên là đây bọn con, khi bọn con lên phương án, bọn con cũng rất là vui, cái cảm giác là mang lại một không gian thật sự hoàn chỉnh và nó thật sự tới, để cho các em yên tâm khỏa lấp lại một chút những cái sự mất mát của các em trong cái đường đời của các em. Thì về phần trần, bạn hình dung là bọn con cũng sẽ đưa hết toàn bộ phần điện lên trên trần, bạn sẽ không nhìn thấy bất kể một cái dây nào nữa cả. Và hệ thống ánh sáng chiếu sáng mà con đã chia lộ rất là đầy đủ rồi. Khi nào cần dùng mình sẽ bật đúng cái lộ ấy thôi để mình không bị lãng phí điện và nó an toàn cho nhà mình nữa. Thì đấy là cái phần mà bạn hình dung được. Bởi đây là cái phần đập phá, bạn biết là bọn con sẽ phải phá rỡ rất là nhiều. Ví dụ như là toàn bộ phần tường này con phá hết, cầu thang phá hết, bức tường này phá, cái này phá, cái này phá, sàn này bọn con cày lại hết, điện nước con đi lại hết. Gần như là ví dụ như là khi xây một cái nhà mới thì chúng ta sẽ làm từ móng lên, bể nước, bể phốt các thứ, xây tường. Và nhà này thì không phải làm móng nhưng thì chúng ta lại phải phá rỡ hết, cào hết toàn bộ phần gạch, phần tường đi. Đó là một sự đánh đổi rất lớn, và con khẳng định với bà luôn là riêng cái việc quyết định phá rỡ cái thứ này và thay cái thứ mới, nó là đơn vị vài trăm triệu, không phải đơn vị là vài chục triệu. Bởi vì phần phá rỡ tường là một chuyện thôi, nhưng mà thay lại hết gạch ốp lát ở đây, sơn sửa lại hết, làm lại hết tường trần sàn điện nước âm của nhà, gần như là chúng ta chỉ giữ lại cái khung về móng và hệ thống cột dầm thôi. Chứ còn tường là con xây bổ sung mới, hệ thống điện nước mới hoàn toàn. Coi như bây giờ chúng ta sẽ không lo vấn đề về điện nữa, điện là mới hoàn toàn, không có chuyện rò rỉ hay là vấn đề về không an toàn. Thì đấy là chắc chắn luôn và khẳng định luôn, nó là ở khu vực này để đồng bộ như này là không có, sẽ không bao giờ có. Đây, bạn nhìn cùng với cả con, đây là cái khu vực mà chúng ta đang nhìn. Đấy, từ chúng ta nhìn về phía bếp, đây chính là cái tủ rượu của chúng ta, đúng không? Khu vực bàn ăn ở ngay chân của chúng ta. Sau này là đây này, bức tường này con bỏ thì con mới được một cái ô kính to như này. Vào đây, nó chính là khu vực này. Đấy, tủ bếp của khu vực này, tủ trên. Chỗ này là ô kính cố định, chỗ này con là ô cửa trượt mở, và bạn nhìn thấy là cái hệ thống cửa cũng như là nhôm nó đã khác hoàn toàn cái nhôm cỏ bây giờ rồi. Nó sẽ an toàn hơn rất nhiều, và cái việc mà chống nắng chống mưa của nó, độ bền cũng cao hơn rất là nhiều. Đấy, thì khu vực này là bạn hình dung. Mấy cả khi mình đi ở trên này, bạn thấy nó chỗ cao chỗ thấp là vì ngày xưa nắng nền nó không chuẩn. Sau này là nó dễ bị đổ mồ hôi rồi bị nước tràn ngược các thứ khác, thì các vấn đề này là bọn con cũng đã phải cày hết toàn bộ sàn lên. Sau đó là bọn con xử lý lại bằng cái việc láng lại nền mới và ốp lát lại mới. Như vậy là bạn hình dung là chúng ta đang gần như lột xác hết toàn bộ cái nhà. Khu vực mà phía sau này, đây các bạn cũng đã đưa lên, bạn phải dán vào bên trong phần đấy không rơi cũng được, không răng cho. Đây các bạn cũng đã nốt lại cái hình ảnh của khu vực này. Thì VKC ở đây là bọn con cũng đã thay đổi hết toàn bộ VKC. Đấy.
Bạn cũng hình dung được là tại khu vực đây là sau này bà con sẽ làm một cái tủ ở khu vực này. Đấy, và hình dung là sân ướt của bà còn nguyên, thì đây là một cái tủ phụ ở ngoài này, nó sẽ có chậu rửa, mình có thể đặt bếp ga ở ngoài này luôn để làm nấu nướng những thứ có mùi, ví dụ như là nấu cá, ninh xương, hầm như các thứ nó có mùi ở ngoài này. Cái bức tường này bọn con cũng sẽ phải ốp lát lại nó và xây nó cao lên để việc bọn con sau này sẽ làm một cái mái ở trên này. Như vậy là cái hiện tượng mà mưa thì không vào xuống cái này được, đúng chưa? Cái bước này bọn con sẽ xây cao lên trên này, bà hình dung được luôn đó. Thì tại khu vực này là bọn con nó sẽ xây tường này vào đây, như vậy là khu khuôn với make up C sẽ trọn vẹn ở trong kia. Đấy, ngoài này của mình là vừa có cái chỗ này là vừa để rửa, hỗ trợ cho bếp ở trong kia, những cái đồ mà tanh các thứ là bà làm ở ngoài này hết, nấu nướng các thứ. Sau này các em có lập gia đình thì con khẳng định luôn là những không gian như này là quá đủ cho gia đình mình sinh sống, thật sự là đủ luôn. Bức tường này con sẽ xây và sau này là nó là khu tắm, con sẽ chuyển ở trong này, nên là sẽ trổ một cái ô cửa để lấy sáng cho khu vực tắm. Đấy, còn lại thì đây chính là khu vực WC của nhà mình, bạn nhìn thấy nó cực kỳ khác, nó khác rất là nhiều. Ở đấy, đây WC này thì bọn con sẽ bị bức tường này lại, đây là cửa chính vào, đối diện với mình vẫn là khu vực rửa tay, lavabo, nhưng bọn con sẽ làm rộng nó ra và có cả tủ gương. Tủ gương ở đây chính là cái khu vực mà toàn bộ những cái đồ đánh răng, đồ rửa mặt và các thứ khác đã được có ở trong đấy chỗ để hết rồi, mình sẽ không để tràn lan và rơi ra ngoài hay làm bị bẩn nữa. Đấy, bên dưới này của con là có chậu rửa, bên dưới là để che cái xi phông của cái khu vực thoát nước của con, làm thêm một cái tủ lavabo bên dưới thì có thể để tất cả mọi thứ về vim viết các thứ là mình gác hết bên trong hết luôn. Nói chung là nhà mình vẫn đang được cái sự tư vấn và tính toán của toàn bộ ekip của Hà Nội. Thế nên bà yên tâm một điều là cái bọn con nhìn thì cũng phải đến được khoảng tầm 90-95% toàn bộ đầu việc sẽ diễn ra ở trong cái nhà của mình để đưa được nó về đích. Toàn bộ phần khu vực này nó sẽ bóc hết toàn bộ phần gạch đi, cửa thay, gạch thay, chống thấm lại, sau đó lại xây lại hệ thống tường, mở rộng hệ thống cửa bên trên. Và bên trong này của bà hình dung được là bọn con sẽ có phòng tắm riêng, có cabin kính, chứ chúng ta sẽ không bị lẫn lộn giữa cái việc tắm và đi vệ sinh. Đấy, phòng tắm này sẽ sạch hơn rất là nhiều, có hệ thống đèn chiếu sáng và các thứ sau này đầy đủ hết luôn. Đấy, thì hình dung được là tại khu vực này của mình là bà mấy con đều hình dung được là chúng ta đang có được cái sự thay đổi cực kỳ lớn ở tầng 1 rồi, mình chưa nói đến tầng trên. Ok, tổng quan lại thì bạn sẽ hình dung được luôn là bọn con sẽ biến cái không gian này trở thành một không gian ở thật sự là, con dùng từ hơi quá nhưng nó cũng là một cái ước mơ của rất nhiều người, đúng không? Vâng, bọn con ở đây là bọn con cũng đang dùng một sự nghiêm túc cực kỳ lớn cho cái việc lên phương án và tính toán đến việc kế hoạch thi công. Đấy, thế nên là bạn hình dung được luôn là bọn con cũng sẽ mở rộng hết toàn bộ không gian khu vực này ra. Tường chỗ này con sẽ xây trả lại từng 10 để sau này nhà hàng xóm có cải tạo sửa chữa thì nhà mình vẫn sẽ nguyên công năng ở bên trong, đúng không? Và nó sẽ hạn chế được tối đa cái việc ẩm mốc các thứ sau này của nhà mình. Đó. Ok, như vậy là sơ bộ dưới tầng 1 là bọn con cũng đã toàn bộ phương án của con đã tái hiện hết trên các mảng tường của nhà mình rồi. Có nghĩa là để khẳng định một điều là bọn con lên trên này khảo sát một lần và lên phương án thôi, nhưng mà phương án của bọn con là phương án khả thi, hoàn toàn bám sát thực tế hiện trạng của nhà mình, đã được đo đạc đầy đủ hiện trạng và tính toán về kết cấu để sử dụng trong cái việc cải tạo của nhà mình. Và trong tuần vừa rồi, mấy hôm vừa rồi thì bà cũng hình dung được là bọn con cũng đã có thầu và anh em thợ đến khảo sát kiểm tra lại phương án. Xong rồi cũng đã mượn xe của Phúc để đi chạy xem chất lượng thi công của thầu thợ ở trên này. Xong bọn con mới đưa ra quyết định là bọn con sẽ sử dụng những cái đội nhân công và nguồn vật tư như nào để vừa tối ưu tài chính, mà quan trọng hơn hết đó là đã không làm thì thôi mà đã làm cái chất lượng nó phải tốt. Mình không để lặp lại những cái trường hợp về ẩm mốc hay là những cái vấn đề về liên quan đến kết cấu điện nước các thứ ở trong nhà. Đấy, cái đấy là bà hình dung được cùng với bọn con. Ok, bây giờ là chúng ta cùng lên tầng 2 để xem cái phương án chi tiết của nhà mình ở trên tầng 2, không gian ở chính của tất cả các bạn cũng như là không gian thờ của gia đình. Sau này là cái cầu thang là bà hình dung là đấy, bà đi là được chứ con đi là phải suy nghĩ khu vực này vì con cũng cao mét 8 mấy đây này. Cái dầm nó đua ra quá nhiều và cái bản thang lúc này chỉ còn lại có tầm 6-7 phân thôi, nó không đi được. Sau này thì thang mình sẽ khác, mình sẽ làm rộng hơn và sẽ né được cái phần dầm ra. Dạ vâng. Hello. Chưa đến giờ đi học rồi. Đó. 13 giờ đi học đi, thằng nào học chưa đi học đi. 13 giờ 7 phút rồi đấy, đi học đi. Gì, tính mình học 2 dưới mới học. Đây bà ơi, bà sẽ nhìn cùng cả con về cái không gian là các bạn đã quy định các bạn dán cả phòng ngủ vào cái bức tường. Dán cả ở tường này cũng được nhé, thoải mái đi. Cái kệ tivi nó nằm ở đây. Đây bà. Cái nối lên cầu thang của mình ấy thì bây giờ nối lên cầu thang của mình sẽ nằm ở khu vực này.
vì mình định tiến thang nó vào, nên bây giờ là lúc mình lên thang là mình sẽ lên từ đây, không phải lên từ chỗ cũ nữa, mình lên từ đây, và đây chính là cái không gian ở cái đoạn đấy của mình. Phòng này là sau này bọn con cũng sẽ định tiến đến phía bên kia để mở rộng hơn. Đó. Hiện tại bây giờ là bà cũng sẽ thấy là tại cái phòng này cái ánh sáng tự nhiên vào nó rất là ít, nên là cái phòng cảm giác của mình nó sẽ bị ẩm hơn và nó sẽ không được khô thoáng. Thì sau này bọn con cũng sẽ xử lý lại hết toàn bộ cái vấn đề này rồi. Đấy, cái vấn đề về sàn này là mình phải bỏ hết sàn này đi, vì mình chuyển thang thì mình phải cắt sàn đi, bỏ đi, và mình lại phải đổ lại sàn ở khu bên kia nữa. Nên bà sẽ hình dung được luôn. Đây là khu vực hành lang mà khi lên thang bọn con đang nhìn vào khu vực mà phòng thờ và phòng ngủ của em Phúc bên ngoài. Đây ở phòng này thì bà hình dung là sau này bọn con cũng sẽ, cái hệ thống cửa sổ bọn con sẽ mở rộng cái cửa sổ này ra, bọn con sẽ mở rộng cửa sổ này ra như này luôn. Đó, để đưa ánh sáng vào thẳng khu vực thang và hạn chế những cái lồm và ẩm mốc của mình đi. Khi có đối lưu gió và có ánh sáng vào thì lập tức là cái vấn đề về độ thoáng thì nó sẽ ok rất là nhiều. Thì cái khoang này bên dưới là phòng khách, thì sau này sẽ chính là phòng thờ. Phòng thờ ở đây thì bọn con cũng nghĩ là bà hình dung là bọn con sẽ mở một ô cửa sổ rất to ở khu vực này, mở rộng ô cửa sổ này ra, thì cái việc mà đưa ánh sáng vào bên trong này của phòng thờ, lúc đi lên cầu thang nó sẽ thoáng, không còn những cái bức tường cao này nữa, phòng thờ nó sẽ thoáng hơn. Thì lúc đấy là bà hình dung được luôn là cái cảm giác khi vừa lên trên tầng là các bạn cũng đã nhìn thấy được bố mẹ cũng như là ở rất là gần mình, bởi vì gia đình cũng không có nhiều người, cũng rất là cần cái sự ấm cúng. Với thứ hai nữa là tại khu vực này thì nó như là một không gian gắn kết thôi. Bọn con tất nhiên là trong nhà mình thì cũng rất nhiều cái vị trí để bọn con có thể đặt được bàn thờ đẹp, nhưng mà bọn con trong quan điểm cá nhân của bọn con thì bọn con vẫn muốn là cái việc gắn kết cũng như là cái sự ấm cúng nó được tái hiện một lần nữa ở trong nhà. Thì các bạn đấy cũng sẽ trân trọng hơn cái môi trường sống hiện tại, và mình cũng hiểu luôn là các bạn đấy cũng sẽ trân trọng hơn cái tình cảm của cái gia đình, cũng như là cái không gian thờ. Thì bà nhìn cùng với bọn con ở khu vực này, đây là không gian thờ mà bọn con đang tái hiện. Tất nhiên là không gian thì hoàn toàn vừa đủ để chúng ta đặt bàn thờ ngay cạnh phòng, nó như là một cái phòng đa năng và một cái phòng liên kết giữa các phòng ngủ với nhau và không cầu thang. Đấy, thì đối diện sẽ là một cái cửa sổ rộng. Bên này bọn con cũng làm đủ hết hệ thống phào, vách CNC. Đấy, trên trần bọn con cũng đã làm một cái không gian hoàn chỉnh cho nhà mình. Trên tầng 2 này thì bọn con bắt đầu có thể sử dụng những cái sàn gỗ kháng nước, để cái việc là các bạn di chuyển ở trong nhà này thì không bị lạnh chân. Và tất nhiên là để sử dụng cái sàn gỗ đấy thì bọn con đã làm nền một cách cẩn thận rồi, láng lại hết toàn bộ nền. Nhưng bà hình dung là toàn bộ cái phần nền cũ này là bọn con cũng phải bỏ đi. Sau đó là bọn con cũng sẽ láng lại nền và xử lý lại cái bề mặt của nhà mình. Vì thực tế là bức tường này bọn con bỏ, vì bọn con đã mở rộng cái khu vực này. Và sau này bà hình dung được luôn, đây là toàn bộ không gian này là ở đây luôn. Chỗ cái ban công này bọn con sẽ làm vách kính to và thoáng. Bức tường này bọn con bỏ để có thể làm được hệ thống cửa thoáng như này. Và sau này khu vực này sẽ là phòng của Phúc, phòng lớn, bạn ấy sẽ ở học. Anh em cùng có thể học ở đây luôn, bàn học con làm rất là dài. Anh em đều có thể học gần nhau hoặc là học riêng, trong phòng đều có học riêng rồi. Hoặc là có thể ai đến kèm, cũng như là sau này Phúc lớn lập gia đình thì phòng này vẫn hoàn toàn rất đủ để cho một gia đình nhỏ ở. Vì cái diện tích mà bà có hình dung được là tương đối là rộng. Đấy, bạn hình dung được. Giường bọn con đang dùng giường là 2m x 2m2, là một giường to, có thể ngủ được từ 3 đến 4 người được. Đấy. Trong này công năng có đầy đủ hết. Sau này là phòng thờ ở bên kia rồi thì chỗ này sẽ là hệ thống tủ áo, sau đó đến hệ thống vách đầu giường, táp, bàn học của Phúc. Khu vực này thì bọn con đã mở cửa một cái cửa to ở kia rồi, và bên này bọn con cũng sẽ lấp cái cửa này lại và lại mở một cái cửa khu vực này. Chỗ này bọn con sẽ làm mấy kệ tivi, vách ốp tivi. Đó, khu vực này bọn con sẽ mở rộng hệ thống cửa ra, và tất nhiên là ánh sáng kia sẽ vào đây nhiều hơn. Và khu vực này bà thấy là một cái may mắn của nhà mình là hệ thống cây xanh xung quanh rất là ok, thật sự rất là ok. Để mà có được cái cây xanh tự nhiên nhiều như vậy thì là đã rất là khó rồi. Đây, ở khu vực ngoài này thì bạn sẽ hình dung được là bức tường này bọn con cũng sẽ bỏ. Bây giờ phòng thờ là mình đã có, thật ra cũng là một cái sự cân đo đong đếm rất nhiều của đội ngũ thiết kế, là sẽ lựa chọn phòng thờ ở khu vực ngoài nhìn ra mặt chính, hay là lựa chọn phòng thờ ở khu vực trung giữa và hướng nhìn ra mặt bên hông. Sau này thì bọn con cân nhắc thật kỹ, thì bọn con vẫn mong muốn là nhường những cái không gian đẹp nhất, thoáng nhất cho khu vực ở. Bởi vì thực sự là chúng ta vẫn phải dành những thứ tốt nhất cho hiện tại và tương lai. Nên là khu vực ở đây cũng đáp ứng được toàn bộ là ánh sáng tự nhiên, mặt tiền, khu vực học và cái khu vực tiếp cận với không gian ánh sáng tự nhiên nhiều, thì khiến cho con người chúng ta cũng sẽ trở lên nó cân bằng hơn, nó ổn hơn. Ánh sáng tự nhiên và gió cũng như không gian sống thoải mái hơn rất là nhiều. Nó còn một bức tường tương lai rất dài phía sau cho việc ở, lập gia đình và sinh hoạt. Thế nên bọn con vẫn luôn muốn là
nhường cái không gian tốt nhất, đẹp nhất cho cái khu vực về phòng chính của bạn Phúc ở đây. Thì bà hình dung được là bức tường này bọn con sẽ bỏ và phòng này sẽ được nối dài ra ngoài này hết. Cái cửa ở khu vực này là bọn con sẽ mở rộng ra. Đây, ở trong khu vực này là bà hình dung cùng được bọn con. Đây ạ. Đấy, bà hình dung được là bọn con sẽ bỏ hệ thống cửa này đi. Bà biết là cái hệ thống nhôm cỏ ngày xưa thì bà biết là cái khung rất là yếu. Đây là con chỉ động nhẹ thôi, nên là khi mưa và gió thì nước nó sẽ hắt hoặc là rò rỉ tràn từ bên trên qua các khe hở của mình xuống, thì bọn con cũng sẽ bỏ khu vực này đi và thay bằng hệ thống nhôm mới, tối thiểu cũng là hệ thống nhôm PMA 5 bát cạnh hoặc là hệ thống nhôm Sifa trong nước của mình đều đã rất là ok rồi. Đấy. Sau đó bọn con sẽ xử lý lại hết toàn bộ phần diềm này bằng cách là ốp lát và xử lý chống thấm để không bị rò nước bên ngoài. Bức tường này bọn con cũng sẽ tẩy bỏ khu vực này đi. Đây là hình dung được là bọn con sẽ tẩy bỏ cái khu vực này đi và ô sáng cái vào đây. Ngoài con trồng một cái vườn cây mà. Đây là cái việc ở khu vực này là mình cảm giác cũng sẽ cân bằng hơn rất là nhiều. Đấy, thì sau này sẽ là không gian ở chính, hai anh em có thể ở cùng nhau những cái giai đoạn này. Sau này khi lập gia đình thì chúng ta đã có không gian phía sau tương đối là rộng rồi, nên là con đi cùng với cả bà. Đấy, thì cái ô kính của mình lúc này không nhiều đố như này mà sẽ là những ô kính nó to hơn, nó rộng hơn, cái ánh sáng tự nhiên nó vào. Và khu vực này bây giờ bà hình dung là để mở cửa này ra nó không an toàn, khi mình mở ra thì dễ bị rơi người và rơi đồ. Còn bây giờ thì bọn con đã làm mà phần dưới là cố định, bên trên là cửa sổ đẩy, cái việc người sẽ không bị ra ngoài cũng như là trộm cắp các thứ nó rất là hạn chế, cực kỳ hạn chế. Đây, nên là hình dung được là toàn bộ phần sàn này bọn con cũng sẽ phải xử lý lại hết. Đây, sau này thì cái cửa của mình rất là to rồi, đưa ánh sáng vào rồi, thì sau này bọn con ở khu vực này bọn con cũng sẽ làm một cái hệ thống, một cái cây rất là to bồn lên, thì từ ngoài sảnh nhìn vào mình đã nhìn thấy một cái cây xanh to nhìn ra ngoài. Và thứ hai là bức tường này bọn con bỏ thì để mình nhìn được từ bên ngoài bên trong của mình ở đây là không gian của mình rất là thoáng. Hệ thống toàn bộ phần trần là bọn con cũng sẽ phải xử lý trần thạch cao hết, nên bà hình dung được luôn là hệ thống trần thạch cao tại khu vực này là bọn con cũng làm mới hết. Đấy. Hệ thống điện đóm bây giờ là được chia thành các lộ riêng, đèn H riêng, đèn downlight riêng, đèn spotlight riêng, thì gần như là một không gian ở hoàn chỉnh. Đấy. Ok, đây khu phía sau này. Khu phía sau này thì bọn con vẫn dành một không gian cho phòng của bạn Bảo ở khu vực này. Về cấu trúc thì cũng diện tích cũng tương tự như thế này và cấu trúc cũng tương tự như này, nhưng mà về không gian bên trong thì gần như là thay đổi rất là nhiều. Thế bà hình dung cùng với cả con, nghĩa là hệ thống tủ này bọn con sẽ làm lại hết và việc sử dụng nó tối ưu hơn rất là nhiều. Đấy, hệ thống tủ làm lại hết. Khu vực này sẽ là những cái hộc để sách vở của các bạn, các thứ khác. Hệ thống giường có thể xoay dọc xuống dưới này. Giường có thể xoay dọc theo chiều này để có thể ngủ được 2-3 người tại giường này vẫn ok. Cái giường này bây giờ nó sẽ dài khoảng tầm 2m2 đến 2m4, bề ngang của nó là khoảng tầm 1,6 đến 1,8m. Cái cửa chỗ này bọn con cũng sẽ điều chỉnh lại cái cửa lùi ra ngoài để phần đầu giường của mình nó không để những cái đồ lặt vặt và những cái khác thì nó sẽ sạch hơn rất là nhiều. Đấy, giường lúc này xoay dọc ra thì cái hành lang ở giường cũng sẽ rộng hơn. Trên trần và đồ bọn con làm hoàn chỉnh hết. Lúc này thì tất nhiên là phòng ngủ này của mình sẽ tịnh tiến đến phía sau bởi vì đang nhường vị trí cho thang. Đó. Đây, cái khu phía sau này của mình thì bà sẽ hình dung được cùng với cả con luôn, là khu phía sau thì bọn con cũng sẽ cơ cấu lại hết phần VKC. Bà sẽ hình dung được luôn là phòng ngủ lúc này của mình sẽ tịnh tiến lùi về phía này rồi để nhường vị trí cho thang và mở rộng khu vực đằng trước có vị trí cho phòng thờ nữa. Thì khu phía sau này bọn con sẽ xử lý lại hết VKC, đổi cửa sang khu bên này, và cái khu vực thông tầng này bọn con sẽ làm sạch luôn. Bây giờ bọn con sẽ làm sạch luôn và đưa cái mái này cao hẳn bên trên. Lúc này cái mái của nhà mình sẽ cao gần bằng với cả cái mái của nhà hàng xóm luôn. Thì lúc này bọn con sẽ làm mái kính và có che chắn đầy đủ hết rồi, thì lúc này ánh sáng tự nhiên nó sẽ vào khu thông tầng xuống khu bếp phụ bên dưới. Đấy, cái cảm giác nó sẽ sạch hơn rất là nhiều cho cái khu vực bên dưới đấy của mình. Đây, sau này thì tại khu vực tường này nó sẽ xây cao lên và sẽ có một cái chậu rửa bên ngoài như này. Tại khu vực này luôn, nó sẽ có chậu rửa ở bên ngoài của mình. Đấy, ở khu vực này thì gần như là bên ngoài vẫn có chậu rửa, bên trong có chậu rửa, thì nó sẽ những người bên ngoài của mình vẫn sử dụng bình thường, người bên trong có đi vệ sinh hay là các thứ không vấn đề gì cả. Lúc này thì cái bước này bọn con cũng sẽ bỏ đi bởi vì nó là hệ thống về cái việc thoát hơi khói từ ngày xưa khi đun cái bếp, nhưng bây giờ thì việc mình đã mở rộng cửa sổ đưa thông tầng vào và làm bếp hiện đại thì gần như chúng ta không phải lo vấn đề về khói. Đấy. Sau này thì vị trí này cũng là giặt phơi, bọn con sẽ đóng cái tủ giặt, tủ sấy các thứ đầy đủ ở trong khu vực này. Và khu vực này là bọn con cũng xử lý lại hết phần sàn, bà hình dung là bọn con phải ốp lát lại hết, thì xử lý những cái đường thoát nước, thu nước cũng như là hệ thống về chống thấm của nó sẽ khác hoàn toàn. Đấy, cái bức tường giáp danh khu vực này là bọn con sau này bọn con cũng sẽ phải xây nốt những cái phần còn trống còn lại
để tựa lưng phòng ngủ vào, và sau này cũng sẽ ốp vách các thứ khu vực vào. Đấy. Trên này bọn con cũng sẽ phải xử lý lại hết cái phần mái khu vực này, nghĩa là cũng sẽ lại phải tháo mái ra, tịnh tiến mái về khu vực mới, sau đó là xây hệ thống tường lên để đỡ phần mái của mình không bị rung, không bị ồn, và xử lý lại cái toàn bộ khu vực này. Vì thang nó tịnh tiến xuống là cái nền khu vực này của mình là cũng sẽ phải tôn lên để mình phòng ngủ của mình nó không bị lệch cốt, nghĩa là lúc này phòng ngủ của mình kéo dài thì tận đây, nên tại khu vực này bọn con cũng phải xử lý cái nền lên. Một là phải đổ đất lên, hai là phải làm hệ thống khung thép, sau đó bắt đầu là làm sàn đếch, bắt đầu mới kê được phản được giường lên. Nhưng bà sẽ hình dung được là cái hiện trạng khu vực này nó đang chắp vá rất là nhiều cái về cao độ và mặt bằng, nên là khi phương án xử lý đưa ra thì bọn con cũng đã xử lý lại gần như toàn bộ khu vực đấy. Sau này khu vực này bọn con cũng sẽ xây nửng hết lên, sau đó làm hệ thống chuồng cọp bằng sắt sơn tĩnh điện, và để cho ánh sáng nó vào trong nhà mình nhiều hơn, và mình không phải che chắn bằng hệ thống nhôm cũ cũng như là tôn như này, thì ánh sáng nó sẽ vào được hết khu vực giặt phơi và khu vực phòng ngủ của bạn Bảo. Lúc này cái cửa sổ bên ngoài cũng có luôn, nên là có thể đón ánh sáng trực tiếp từ phía bên này nữa, chứ không còn đơn thuần chỉ là một cái cửa phụ thông qua khu vực này. Đấy. Nói chung là bà cũng hình dung được luôn là cái khối lượng công việc sẽ phải xử lý là rất là nhiều. Ngoài ra tại một khu vực này thì có một cái nữa mà mình cũng cần phải lưu ý. Đây, để con cùng bà. Đây là cái nội thất bên trong của phòng WC của nhà mình tại khu vực này. Nhưng bà hình dung được luôn là bên ngoài bạn con có chậu rửa, bên trong bạn con có chậu rửa nữa. Thì hai chậu rửa này sẽ đáp ứng được gần như toàn bộ những cái nhu cầu của mình ở trong khu vực này. Có một phần này nữa mà nó thuộc về phần quá trình lên phương án của bọn con, bạn hình dung được, đó là bọn con đang cân nhắc bọn con ở khu vực này này hiện tại cái đang không có lối lên tầng trên, đang không có lên tầng trên, thì trong phương án của bọn con đưa ra là bọn con muốn đưa cái thang này lên trên tầng trên một phần, và như vậy là sẽ phải làm thêm một tầng thang, làm thêm một tầng tum bên trên nữa để làm cái nóc của phần thang đi lên. Sau đó là bên trên đấy cũng sẽ xử lý lại sàn với các thứ, toàn bộ mọi thứ, đưa cái mái này của mình lợp lại cái mái bên trên để đón chờ những cái việc là mình có thể sử dụng được cái sân ở bên trên, cũng như là đưa được cái ánh sáng cũng như cái thoáng vào khu vực thang này của mình. Nên là cái khối lượng mà công việc bà nhìn thấy là ngoài những cái việc mà mình nhìn là không phải là mua cái giường cái tủ, mà chúng ta đang cải tạo lại hết toàn bộ cái phần khung xương của cái nhà này để có được một không gian ở mới và có cái tính lâu dài cao. Nên là và đặc biệt là trên cái nền hiện trạng của cái nhà này là cũng là một trong những cái nhà mà có nền hiện trạng thật sự là nó chưa được tốt lắm, đang phải chắp vá rất nhiều không gian. Nên là khi mà con nhận cái đề bài này và xử lý thì cũng đã phải cân đo đong đếm, tính toán rất là nhiều trong cái việc phương án đưa ra nó phải khả thi. Thứ hai nữa là cái tính thẩm mỹ nó vẫn phải ok, phù hợp với cả tương lai sau này. Và thứ ba nữa là những cái thứ liên quan đến phần chi phí làm sao nó phải cố gắng nhất trong phạm vi có thể có kéo được. Đấy. Ok, vừa rồi là con cũng đã trao đổi qua với cả bà về sơ bộ về cái ý tưởng sơ bộ của con khi lên phương án để xử lý cải tạo nhà này của mình. Và thứ hai nữa là bà có hình dung được là đây mới chỉ dừng lại ở cái mức đó là hình ảnh thôi. Còn lại đằng sau đó là những cái phần liên quan đến kỹ thuật thì bọn con đã phải làm việc rất là nhiều về phần kỹ thuật với cả các tổ đội thi công, ekip thầu, anh em quản lý, cũng như là cái việc mà khảo sát kiểm tra lại cái phương án thi công cũng như kế hoạch thi công để cho cái tính thực thi của phương án như cái độ bền không ảnh hưởng đến kết cấu hiện tại này, với cái việc mà chúng ta làm sao cho nó nhanh, nó gọn, nó không dây dưa, cũng như là cái chất lượng thi công của nó phải đảm bảo tốt để chúng ta sau khi hoàn thiện cái nhà xong thì không phải lo lắng về những cái phần là khung điện nước của nhà, tường trần, thạch cao, sơn bả, công năng sử dụng, đồ đạc nội thất. Thì vừa rồi là con nói qua về công năng, còn sau đây đi xuống dưới thì con cũng sẽ ngồi kỹ lại với bà hơn về cái phương án mà con đang bóc tách về chi phí dự trù thi công. Tất nhiên là những cái phần này là bọn con hoàn toàn đang dựa vào những cái đơn giá gốc tại khu vực ở trên này, và những cái đồ bọn con đã chuẩn bị để đưa cái nhà này từ lúc phá rỡ cải tạo cho đến lúc hoàn thiện xong trọn gói nó, tất cả đồ đạc thiết bị hoàn chỉnh của nó thì như thế nào. Và đây cũng là một cái dự trù bọn con bóc tách, thì cái tính chính xác của bọn con ở khu vực này nó phải là trên 90-95%. Một cái thứ về việc hài toán và dự trù là cực kỳ khó đối với những đơn vị xây dựng khi một cái hệ số như vậy. Nhưng mà đây là cái việc của bọn con, tính trách nhiệm của bọn con khi nhận cái công trình này cũng như là nhận cái đề bài này để hỗ trợ cho gia đình và xử lý cái công việc này. Sau đây con mời bà với cả mọi người cùng xuống dưới nhà, chúng ta cùng ngồi lại với nhau một chút về phần phương án và phần cái chi phí cho cái phương án cải tạo của nhà mình. Anh Tuấn ơi, đóng hộ em cái cửa vào cho đỡ ồn anh Tuấn ơi.
bút bi, hộp bút tới đâu? À, hộp trong hộp của tôi có bút bi được. Bà ngồi cùng với con ở dưới luôn được bà. Con bà đều rông dài cả. Có bảo ở đây không? Ở đây ngồi tí. Em ngồi cạnh anh luôn. Nói chung là về cái phương án là bà cũng sẽ yên tâm rồi đúng không? Bọn con đi lên phương án, kể cả như em Phúc nhìn thấy là nó cũng là, nói chung là có thể là từ trước đến giờ chắc bà cũng chưa hình dung được là có những không gian ở nó sẽ đầy đủ như này và nó hoàn chỉnh như này. Bọn con cũng khẳng định luôn là đến chính bọn con hiện nay đây cũng chưa chắc đã ăn no được nhà cho chính bố mẹ mình ở quê, được những cái mái ấm như thế này, cũng đang là sự cố gắng rất là nhiều bọn con trong cuộc sống và trong công việc để lo được cho ông bà cũng như là mọi người. Thế nên đây là bọn con vẫn luôn luôn nhấn mạnh lại, nó là thật sự để mà có được một không gian như này. Đây con chưa nói là cái nhà không thì chưa nói, nhưng để một không gian bên trong như này thì thường cái thứ bỏ ra cho cái việc hoàn thiện cái thứ này nó không kém tiền mua đất, bởi vì chúng ta đang lột xác lại hết toàn bộ mọi thứ không gian ở trong nhà. Thế nên là nó cũng là một những cái thứ mà mình hiểu để mình ghi nhận những cái sự đóng góp, những sự chia sẻ, sự cố gắng của mọi người dành cho gia đình của mình. Đó. Cái phần hồ sơ kỹ thuật thì là nội bộ của bọn con, thì bọn con nắm được hết cái phần kỹ thuật rồi. Còn về cái phần cái phần bóc tách của bọn con thì giới thiệu qua với mọi người là tất nhiên là với quy trình công ty của bọn con thì dù có tiếp nhận một dự án nhỏ hay một dự án to, bọn con đều phải làm thật sự chỉnh chu và đúng theo quy trình của công ty. Đó là mọi thứ bọn con phải khảo sát, phải lên phương án, phải tính toán, phải lập kế hoạch thi công. Và trong kế hoạch này của bọn con thì đây là kế hoạch đầy đủ, trọn vẹn tất cả mọi thứ để đưa cái nhà về đích được đúng như bọn con thiết kế. Còn trong quá trình thi công và trong quá trình mình hoàn thiện thì những cái nào mình có thể tận dụng được, những cái nào mình có thể tối ưu được, hoặc là mình chưa thu xếp để hoàn thiện được thì chúng ta sẽ tạm thời gác nó lại và hoàn thiện được về sau. Nhưng khẳng định là những thứ đấy hoàn toàn là hoàn thiện rất là dễ. Còn những thứ mà thuộc về khung cố định của nhà, liên quan đến những cái phần mà cải tạo, phá rỡ, xây dựng, điện nước và nội thất cơ bản, thiết bị là gần như chúng ta sẽ làm được 100%. Còn những cái phần về trang trí, decor hay những cái phần về đồ rời bổ sung thì hoàn toàn chúng ta sẽ cân theo cái con số tài chính và mức độ đầu tư mà thực tế chúng ta có. Đấy. Ok, ở đây là con sẽ gửi bà một bài, bà cần đọc và theo dõi cùng với con sẽ thuyết minh, gửi em, con sẽ thuyết minh cho bà và mọi người cùng nắm được. Bà cũng sẽ hình dung được luôn là tất nhiên ở đây thì cũng chưa biết là bà với cả em đã trải qua cái việc xây nhà lần nào chưa, và em đã trải qua việc xây nhà lần nào chưa, nhưng mà bà cũng sẽ hình dung được luôn là cái việc xây nhà ấy thì cái công việc của nó rất là nhiều. Bà hình dung được cùng với bọn con là bọn con đang bóc ra đây là gần như là 10 cái đầu việc chính. Đầu tiên là công tác về chuẩn bị xây dựng, sẽ là những công tác liên quan đến việc mà bọn con sẽ phải lập giàn giáo ở khu vực mặt tiền. Khi mà con đập mặt tiền ra thì sẽ đảm bảo rằng không bị rơi gạch ngói và thiết bị xuống dưới người dân di chuyển bên dưới. Và chắc chắn là cái việc mà bên chỗ phường và chỗ huyện thì cũng sẽ kiểm soát rất kỹ cái vấn đề về cái việc mà mình vệ sinh và các thứ khác tại khu vực đấy. Nên công tác đấy là công tác chuẩn bị về thi công. Thứ hai là công tác về phần xây dựng cải tạo. Đây còn nói qua nó phần chi tiết sau. Nghĩa là những công tác về liên quan đến phần hệ thống phá rỡ, đập phá, rồi sau này là xây mới, đổ sàn mới, làm cầu thang mới, làm kết cấu và các khu vực khác nữa. Đấy, cho khu vực nhà của mình. Thì đó là những cái hạng mục liên quan đến phần xây dựng cải tạo. Sau hạng mục này xong thì sẽ là hạng mục hoàn thiện xây dựng. Hoàn thiện xây dựng ở đây chính là cái việc mà bọn con sẽ xử lý lại cái phần là từ cái việc là ốp lát lại này, ốp đá các cầu thang, tay vịn cầu thang, trần thạch cao, hệ thống đèn đóm chiếu sáng, hệ thống nhôm kính cửa giả mặt tiền. Đấy, và đấy là phần hoàn thiện về phần xây dựng, sàn gỗ này, hệ thống cửa và các thứ khác. Thì đấy là khu vực về hoàn thiện xây dựng. Sau hoàn thiện xây dựng xong thì lại còn hệ thống điều hòa. Điều hòa ở đây bọn con đang lên phương án là vì bọn con khảo sát xong là thấy nhà mình rất là mát ở phòng khách, phòng bếp, nên là bọn con đang lên phương án là chỉ cần các phòng ngủ bên trên dùng điều hòa phòng, trường hợp thời tiết nó khắc nghiệt hoặc như nào đó là ok rồi. Còn với nhà mình bên dưới này thì phòng khách và phòng bếp bọn con đang lắp quạt trần là rất đủ. Và bà hình dung được hôm nay có một ngày rất là nắng, nhưng mà con phải khẳng định là vào nhà rất là mát. Đó là điều mà con ghi nhận từ ngày đầu tiên đến đây.
Sau hạng mục điều hòa xong thì đến hạng mục về điện nước. Điện nước ở đây thì bà hình dung được là bọn con sẽ chỉ sử dụng lại hệ thống bể phốt và bể nước cũ thôi. Còn lại là hệ thống điện mà con sẽ cấp mới hết, từ việc đầu nguồn đưa vào bên trong này, có áp tổng của mình ở đấy, sau đó là đưa hết toàn bộ về ổ cắm công tắc đường âm. Bọn con đi lại hết, coi như hệ thống điện cũ hiện tại nhà mình bọn con không sử dụng lại cái gì cả. Bọn con sẽ đi lại hệ thống điện mới và đảm bảo được rằng cái độ bền của điện mới đấy, đơn vị của nó sẽ là một vài chục năm. Đó là một cái thứ mà mình cực kỳ yên tâm về cái vấn đề đấy của mình. Điện nước ở đây thì bao gồm là phần điện là phần nước, điện âm, nước của mình cũng là âm, nước cấp từ phần đầu nguồn cho khu vực bếp, vệ sinh. Điện của mình nó sẽ trải dài hết toàn bộ trong khu vực ở của mình, cho tất cả từ sàn, công tắc ổ cắm cho đến hệ thống trần, hệ thống chiếu sáng, đèn led, dây chờ, từ tivi, tủ lạnh, con đều đã tính toán hết để về khu đấy rồi. Trong điện này của mình cũng đầy đủ hết mọi thứ, từ việc dây âm, đường ống, đường gen, ống ruột gà, cút, cho đến cái việc công tắc ổ cắm, đèn chiếu sáng mà con đã bóc tách hết rồi. Đấy là cái hoàn thiện của nhà mình. Tiếp theo điện nước xong đến nội thất. Nội thất đây chính là con vừa nói với cả bà ấy là hệ thống vách ốp này, hệ thống tủ này, tủ bếp này, tủ rượu này, vách ốp này. Ở khu vực trang trí của nhà mình, tủ quần áo, giường, táp, kệ này, vách sau bàn thờ, tất cả mọi thứ đấy được gọi là nội thất. Và bọn con hay thường gọi là thất liền tường. Sau khi nội thất liền tường xong thì sẽ đến đồ rời. Đồ rời chính là sofa, bàn trà này, bàn ăn, ghế ăn, là những thứ mà bọn con sẽ mua rời và đặt vào không gian để mình sử dụng. Bình thường bạn hình dung được là nhà mình chưa có sofa, chưa có bàn trà, thì cái việc ngồi cũng như là cái việc tiếp khách cũng như là việc ở, bàn ăn chưa có thì mình phải trải chiếu mình làm. Tất nhiên là trời đồm trời ẩm thì mình phải chịu. Còn trong phương án của bọn con thì hoàn chỉnh như một gia đình thì bọn con đã có hết, kể cả giường ngủ này, táp này, ghế ngồi học bọn con cũng đã có bóc tách luôn, để hoàn chỉnh một không gian gần như trọn gói. Bởi vì con biết chắc rằng một điều là nếu không phải là lên phương án từ phía bọn con cũng như là từ phía gia đình Hòa Hường, từ anh chị và cũng như Mạnh Thường Quân, thì bà cũng như là ông cũng như là các em cũng không có năng lực và không có cái thật sự cái kiến thức để có thể tự hoàn thiện phần còn lại được. Vâng, một cái sự đấy là bọn con chia sẻ với bà thôi. Hạng mục đồ rời xong thì thiết bị ở đây bà hình dung được là toàn bộ thiết bị về bếp, như là dao giá kệ xong nồi chậu rửa bếp, từ hút mùi cho đến việc thùng rác, cho đến cái việc thiết bị vệ sinh là bệ xí này, vòi sen này, cho đến chậu rửa này, cho đến việc mà lavabo của mình, cho đến các thứ khác của bọn con đều đã bóc tách ở trong này rồi. Nhưng bà hình dung hoàn chỉnh là những người tự làm nhà từ xưa đến nay đều chỉ làm được có 2 phần ở trên này thôi. Đó là phần xây dựng cơ bản và phần xây dựng, nghĩa là xây xong cái nhà, ốp lát xong, cửa giả xong, rồi làm một ít phần thiết bị và một tí nội thất là xong. Bởi vì đến đấy là cạn tiền rồi. Còn trong phương án này bọn con đang bóc tách ở đây là hoàn chỉnh như một nhà chúng ta làm trọn gói hết sạch luôn. Tất cả mọi thứ như thiết kế thì con sẽ giải trình kỹ hơn cho bà một người nắm được. Còn tất nhiên cái việc mà sau này sẽ cân đối được như nào và xử lý được nó về đích đến như nào thì cũng sẽ bọn con sẽ cần ngồi lại với cả gia đình mình cũng như chị Hường và với tất cả mọi người để cân đo xem chúng ta sẽ đưa cái nhà này của mình về đích đến mức độ như nào. Còn tất nhiên ở đây là dù có làm một hạng mục nhỏ hay một hạng to thì với trách nhiệm của bọn con, với những thứ bọn con đã nhận lời, bọn con sẽ luôn luôn hỗ trợ, giám sát, và những chi phí này bọn con không tính phí. Hỗ trợ gia đình từ việc tư vấn cho đến việc giám sát và kiểm soát những cái sản phẩm của mình, thì bọn con sẽ hỗ trợ gia đình đến khi nào xong thì thôi và chỉnh chu. Đấy là cái trách nhiệm cũng như là cái tấm lòng của bọn con dành cho gia đình. Còn đi vào chi tiết hơn nữa thì bọn con sẽ giải trình cho bà từng cái hạng mục ở trong này để bà cùng mọi người nắm được cái tính minh bạch, tính chính xác và cái tính cụ thể của cái phương án của bọn con, cũng như là cái việc bọn con bóc tách chi tiết nó ra. Đấy, bà cùng lập với bọn con sang nghĩa trang phía sau. Đây. Ở cái phần phụ lục đầu tiên này là công tác chuẩn bị về thiết kế và thi công. Thì trong này là cái việc mà đo đạc này, khảo sát, lập dự toán kế hoạch thi công là chúng ta đã làm xong. Phần này là bình thường là với công ty bọn con là tính phí, nhưng ở đây bọn con là hỗ trợ gia đình mình 100% là đầy đủ hết, đã xong rồi. Đó, thiết kế chúng ta đã xong thiết kế, hồ sơ nội thất đã xong hồ sơ nội thất. Công tác sau này thì khi vào thi công thì bọn con, bà hình dung là chúng ta đang có gần 10 cái đầu việc. Thì như vậy trong này chúng ta phải quản lý ít nhất là 10 đầu thầu. Đầu thầu ở đây thì bọn con đang sử dụng là khoảng tầm 30% là thầu ở trên này, bao gồm các công tác liên quan đến xây dựng, phá rỡ, cải tạo, điện nước, trần thạch cao, sơn bả. Còn bắt đầu từ những phần hoàn thiện là bọn con phải sử dụng những thầu ở trung tâm, từ trong khu vực Bảo Hà, trong khu vực thành phố cho đến khu vực ở dưới Hà Nội, bọn con cũng phải mang thầu lên trên này để hoàn thiện được đúng như này. Bởi vì bà hình dung được là cái thiết kế này ở trên này còn chưa bao giờ xuất hiện thì cái việc hoàn thiện được nó là điều không hề dễ. Thế nên là trong này bà hình dung được là bọn con sẽ phải sử dụng rất nhiều đầu thầu, và bọn con sẽ sử dụng tối đa những cái thầu có ở trên này về nhân công để giảm thiểu chi phí và cái việc hoàn thiện nhà mình. Thì ở trong này ở đây là
Cũng tất nhiên sẽ có những cái chi phí cho cái việc tổ chức ekip thầu này, ăn ở của thầu thợ, thì những cái chi phí này là bọn con cũng không tính phí của gia đình, bọn con sẽ tự cân đối để hỗ trợ được cho ekip thầu cái khu vực họ sinh hoạt ở lán trại thông qua việc mình nhờ mặt bằng lên tập kết để cho họ có không gian ở cũng như là sinh hoạt. Bởi vì chắc chắn là khi mình hoàn thiện cái nhà ở đây là đến chính bà cộng với cả em cũng sẽ phải di chuyển sang một môi trường mới trong một khoảng thời gian mà con làm việc. Bởi vì con sẽ phá rỡ thang tường lên, là tất nhiên là thầu thợ cũng sẽ không có chỗ ở. Đấy là cái điều mà chúng ta hình dung được luôn, là trong một khoảng thời gian tầm từ 2 đến 3 tháng là bọn con hoàn thiện cái nhà này. Thì cũng là một khoảng thời gian chúng ta sẽ cần ổn định một cái môi trường ở để chúng ta phục vụ cho công tác thi công nó được nhanh, được gọn và an toàn. Đó. Trong này thì chỉ có một hạng mục mất phí thôi, đó là cái hạng mục mà liên quan đến cái phần lập giàn giáo bao che bảo vệ công trình. Bọn con sẽ phải lập giàn giáo này, bao che bạt, bảo vệ lưới an toàn để cái việc phá rỡ mặt tiền và tầng tum không bị rơi vào tư xây dựng xuống dưới. Nhưng nếu không là bà con mình làm được cái nhà của mình một chút thì lại ảnh hưởng đến việc mọi người xung quanh sinh sống cũng như là an toàn ở bên dưới, điều không hay. Thì đấy là cái công tác của con có ở trong này. Thì để mà lập giàn giáo cho cái khu vực mặt tiền của mình 4 đến 5 mét, chiều cao của mình là khoảng tầm gần 3 tầng, trung bình mỗi tầng là 3,9, 3,6 đến 3,9 mét, thì cái chi phí của nó bình thường ở các khu vực khác nó phải tầm từ 10 đến 15 triệu. Ở trong này bọn con đã tối ưu được cái chi phí về 7,5 triệu, là bọn con đã xin và ép anh em thầu hỗ trợ gia đình mình để mình có thể bảo vệ được cái giàn giáo đấy suốt một khoảng thời gian trong vòng 2 đến 3 tháng trong lúc mình làm mặt tiền. Đấy là cái đầu tiên. Như vậy là công tác chuẩn bị của nhà mình thì chi phí của mình là có một mục duy nhất thôi, đó là mục mất phí, đó là 7,5 triệu cho công tác bảo vệ công trình mặt tiền, che chắn. Còn các công tác liên quan đến thiết kế lán trại, thi công và là ở đây là bản thân chỗ công ty của bọn con cũng đã hỗ trợ được một phần chia sẻ cùng với gia đình. Đó. Bà với cả em cùng đặt sang cái phụ lục thứ hai, đó là cái hạng mục liên quan đến các công tác về xây dựng cơ bản của nhà mình. Bạn nhìn chung cái đầu việc cũng rất là nhiều, khi bọn con bóc tách nó cũng dày như một quyển vở ly luôn. Nó rất là nhiều, nhưng mà đây là những thứ sẽ diễn ra. Sau này làm đến đâu bọn con kiểm kê đến đấy là mình có hình dung được luôn là công việc nó rất là cụ thể. Hạng mục thứ hai này là hạng mục xây dựng cơ bản, thì nó sẽ trải dài công việc như sau. Ví dụ như là phần phá rỡ, vừa rồi con có đi chỉ cho bà các vị trí, nhưng đây mới là con số chính xác của nó. Ví dụ như là đục bỏ toàn bộ cầu thang của tầng 1 lên tầng 2. Đó. Thứ hai là toàn bộ bức tường giới hạn cầu thang về dầm như các thứ con phải phá rỡ hết. Là cái bức tường liên quan đến khu vực chắn trước mặt mình này, khu vực bếp này mà con phá rỡ hết. Tường ngăn và các cái phòng ngủ cũ ngăn giữa phòng với phòng thờ là phá hết. Như vậy là riêng phần phá rỡ của nhà mình, cái khối lượng của nó đã lên đến khu vực này. Mục 1 là đục bỏ cầu thang, đục bỏ tường 220, tường 110, đục bỏ toàn bộ phần nền. Toàn bộ phần nền này mình sẽ phá rỡ hết, toàn bộ tầng 1, tầng 2. Các khu vực VKC và con cũng thay thế hết bằng tường, toàn bộ tường phải phá đi hết. Đấy, phá rỡ mặt tiền. Như vậy là cái khối lượng của con đang phải phá rỡ ở khu vực này nó đang lên đến con số là gần 300 mét tường, sẽ phải xử lý tác động vào và phá rỡ suốt phạm vi của nhà mình. Đó. Trong đấy thì tường 220 là 52 mét, tường 10 là 90 mét. Khu vực toàn bộ phần nền phải xử lý cải tạo cho nền tường VKC là gần 300 mét. Trong đấy nền của mình là 140 mét nền, chưa tính khu vực mái mình tầng 3. Đấy. Hiện tại là phần phá rỡ của nhà mình là bọn con ở đây là cái chi phí nó đang lên đến gần 60 triệu là quản lý nhân công, vật tư, máy và thiết bị trong nhà. Đấy. Phần thứ hai, sau khi phần phá rỡ kết thúc xong, đó là phần hạng mục xây dựng. Mình xây lại toàn bộ phần không gian tường của nhà mình, ngăn phòng lại, xây lại phần tường, phần thân của nhà. Đó, thì sẽ có là xây lại toàn bộ phần tường 110, chạy dọc từ đây đến kết thúc cái đường biên bên này. Xây lại toàn bộ phần tường ngăn cầu thang, phần tường ngăn của VKC, phần tường ngăn khu vực bếp, phần tường ngăn khu vực phòng ngủ, phòng khách bên trên, phòng ngủ, phòng thờ bên trên. Đó. Sau đó là tường 220 ở tại khu vực dầm của cầu thang mà con sẽ xây lại. Rồi công tác xây xong sẽ là công tác chát tường. Chát tường là bọn con sẽ phải cày hết lớp chát này ra rồi sau này phải chát giả lại nó. Vì lớp cũ này chát chất lượng về xi vữa rất là kém, nên mà con chát lại khu vực này để đảm bảo được rằng là tường của mình sẽ không bị ẩm, bong chóc trong tương lai tại khu vực đấy của mình. Đấy. Các khu vực cửa mình phá đi, mình làm lại thì công tác về lanh tô cửa, hệ thống cửa của nó, rồi công tác liên quan đến là trong VKC bọn con phải xây dựng lại thống hộp kỹ thuật để chứa cái đường thoát nước, đường thoát về ga, về đường thoát chất thải, trong đấy đầy đủ hết. Sau đó là bọn con sẽ xử lý lại phần nền này thông qua việc cán lại nền và xử lý lại. Đấy. Tầng 2 cũng tương tự như vậy, bọn con cũng sẽ lại xây lại tường tầng 2, chát tường tầng 2, đổ lại phần lanh tô cửa, chát má cửa, xây hộp kỹ thuật, cán nền tầng 2. Trên tầng mái, bọn con cũng có công tác là xây cái phần tum thang bộ lên trên tầng mái, đúng không? Sau đó là xây tường, đấy. Và trên tầng đấy bọn con cũng sẽ xử lý lại toàn bộ cái phần nền của tầng mái để sau này là bà khi lên vẫn có thể sử dụng được cho việc mình hỗ trợ cho phơi phóng, xử lý kho các thứ khác ở trên tầng trên.
Thì đấy, công tác như vậy này, công tác ở cái phần thân của mình thì bạn cũng sẽ hình dung được luôn là bọn con cũng trải dài suốt ở khu vực này. Riêng phần xây dựng cho cái phần thân này thôi, đó là xây lại tường, cán lại nền, chát lại, xử lý lại vấn đề về hộp kỹ thuật, đấy, lanh tô cửa, má cửa cho toàn bộ phạm vi 2 tầng này của mình, thì cái chi phí ở trong này của mình nó đã lên đến con số là 200 triệu nữa đây rồi, 220 triệu nữa đây rồi. Đó. Công tác tiếp theo ở phần này đó là công tác liên quan đến phần ốp lát. Nghĩa là sau khi mình cán nền xong thì mình sẽ phải ốp lại gạch mới cho khu vực này, thì bao gồm có nhân công gạch này, vật tư gạch này ở khu vực này. Ví dụ như là diện tích ốp lát của mình đó là 100 m² cho khu ốp lát của phần nền. Đấy, gạch 100 m², trong này bọn con cũng đã gạn tối đa nhân công ốp lát. Bình thường dưới Hà Nội của bọn con thì nhân công ốp lát đều là trên 200.000 hết đến 250. Trên này thì bọn con cũng đã gạn được hết thầu về ngưỡng 180.000 m² nhân công. Vật tư gạch thì bọn con đang sử dụng ở đây là gạch khổ 600 x 600, tường thì sẽ ốp khổ 600 x 2, và vật tư gạch bọn con đang lấy hiện tại là chất lượng cũng tương đương như Viglasera, khoảng tầm 200.000 m² gạch, chưa tính phần nhân công và vật tư hao hụt. Đó. Phần chân tường bọn con cũng sẽ ốp lại hết toàn bộ phần chân tường mới, không để nó bong chóc như bây giờ cho phần gạch này của mình. Đấy, như bà hình dung được khối lượng công việc của bọn con ở khu vực này là sau khi đấy xong là cũng sẽ là bao gồm gần như chúng ta sẽ khoác lại một lớp áo mới cho toàn bộ phần nhà này của mình. Đó. Bên trên tầng tum thì bọn con cũng sẽ xử lý lại cái phần gạch ở bên tầng tum. Đấy, gạch nền sân thượng ở trên tầng tum, ốp lại chân gạch nền. Sau khi cái phần gạch xong thì công tác tiếp theo bọn con sử dụng ở đây là mục D, đó là chống thấm. Tất nhiên cái dự toán này bọn con cũng sẽ hoàn toàn công khai mọi người thoải mái luôn, vì bọn con quản lý thứ này cực kỳ minh bạch và rõ ràng. Phần chống thấm của tầng 1 là 3,5 m² này, chống thấm của tầng 2 cho toàn bộ phần sân trước sân sau của khu vực đấy 19 m², chống thấm các khu vực cổ ống này, tầng mái chống thấm lại cái khu vực về sân trước sân sau để sử dụng được sân sau. Nghĩa là gần như phần chống thấm để không bị bong chóc ẩm thấp của mình, con làm lại hết chống thấm của nhà để hoàn thiện luôn. Như vậy là phần chống thấm của nhà mình trên một cái khối lượng sẽ rơi vào khoảng tầm là gần 7-80 m², thì chi phí của mình nó hơi khoảng tầm là 18 triệu cho khu vực đấy. Thang bộ, một con phải làm lại thang bộ. Như vậy là phải đổ lại bê tông, khoan cấy giam, cấy nối vào hệ thống dầm cũ của nhà mình, đổ lại thang bộ. Xong qua khu vực là bọn con sẽ phải xây lại các hệ thống bậc đi lên của thang bộ mới. Gần như thang bộ là chúng ta làm mới hết. Vừa rồi chúng ta đã mất mấy chục triệu để đập cái thang bộ đi, nhưng bây giờ chúng ta lại sẽ phải xây lại cái thang bộ mới. Ví dụ phần phá rỡ của cả nhà mình, tất cả mọi thứ thì riêng thang bộ phá rỡ không cũng đã mất khoảng tầm 5-7 triệu rồi. Chúng ta lại phải xây lại nó cho một hệ thống thang mới, thì đấy là cái chi phí mình phải để ý. Phần bê tông cốt thép, nghĩa là sau cái phần thang bộ xong thì bê tông cốt thép ở đây là bọn con sẽ phải đổ lại sàn, vì khu vực này bọn con bây giờ bỏ thang này đi thì sàn để trống, mình đổ lại sàn này để thành mặt bằng để đặt phòng thờ lên trên, thì đổ lại sàn đấy cũng là chi phí chúng ta còn phải. Và tiếp theo lại đổ lại cái sàn cho cái khu vực của phòng của em bà, khi mình nâng cái cốt cao độ lên thì đó là cái chi phí mà bọn con cũng đã bóc tách này hết rồi, từ việc khoan cấy giam xét cho đến việc đổ bê tông của khu vực thang, tum thang, cho đến cái việc mà gia công lắp đặt cái cốt thép cho cái cột ở tầng 2 mà con cũng làm đầy đủ hết rồi ở trong đấy. Đấy, cốt pha công tác đầy đủ hết. Như vậy bà cứ hình dung cùng với con, đó là để mà xử lý được hết phần xây dựng của nhà mình trong này, từ phần phá rỡ cho đến cái phần mà xây hệ thống tường, hệ thống cột, chát ở tầng 1, tầng 2, ốp lát, chống thấm, cho đến việc mà thang bộ, làm lại thang bộ, phần bê tông cốt thép, đổ lại sàn, cấy lại sàn, chúng ta đang mất ở đây là 510 triệu, một khoản chi phí cực kỳ lớn, không hề nhỏ một tí nào. Gần như nó bằng chi phí để xây dựng lại một cái form nhà mới với diện tích như này. Bởi vì chúng ta hình dung là vừa cái việc mà phá cái cũ đi mất tiền và làm lại cái mới cũng mất tiền, và hoàn chỉnh lại nó theo đúng cái công năng mình mong muốn là cũng đã mất rất nhiều chi phí rồi. Đấy. Ok, như vậy là bà hình dung được với con là vừa rồi chúng ta đã trải qua được cái phần xây dựng cơ bản. Bên này của mình chính là phần hoàn thiện xây dựng. Phần xây dựng ở đây là con vừa nói với cả bà đấy, bao gồm công tác đó là thang bộ, là ốp đá mặt bậc thang bộ. Bọn con đang dùng một cái loại đá granite tương đối mức độ trung khá, không phải là quá cao cấp, không phải là thấp cấp. Đấy. Hoàn thiện xây dựng ở đây là phần đá, phần cổ gạch của thang bộ, phần cổ để ưu chi phí bọn con sẽ dùng ốp gạch vào phần cổ. Tất nhiên là vẫn đẹp hơn bây giờ rất là nhiều. Ốp gạch ở tầng bộ, và cái tay vịt lan can ở đây bọn con sẽ dùng cái lan can bằng kính hiện đại thôi, và cũng đã có bo mài siết cạnh hết rồi để cái lan can này đi nó an toàn. Thì thang bộ này của mình là bạn hình dung được luôn là ốp đá cho khu vực bây giờ nhé, là mình chỉ có mỗi thang tầng 1, tầng 2, nhưng mà thực tế phương án là con là còn tầng 2, tầng 3 nữa. Ta đang nhân đôi cái khối lượng thang lên để mình lên trên tầng tum của mình để sử dụng ở trên đó. Đấy.
Tiếp theo nữa là phần lan can thang bộ của mình cũng như vậy, mình cũng lên 2 tầng. Như vậy riêng thang bộ của chúng ta đã mất là gì? Riêng phần đá cho 2 tầng thang bộ là 15 mét vuông đá, khoảng tầm gần 30 triệu tiền đá. Sau đấy ốp cổ gạch thang bộ là 400.000 một mét vuông cổ gạch cho 15 mét vuông, 15 bậc của mình. Đấy, 15 mét vuông của mình ở khu vực này nó mất khoảng tầm 6 triệu nữa. Lan can của thang bộ mình đang dùng lan can kính cường lực 10 mm. Đó, mất khoảng tầm 20 triệu cho 2 tầng thang. Thạch cao sơn bả của nhà bọn con đang dùng là thạch cao không vĩnh tường tấm import. Đấy, khối lượng thạch cao là 130 mét vuông. Đơn giá bọn con ở trên này cũng đã gạn hết sức thầu thợ về ngưỡng khoảng tầm 200 đến 210.000 mét vuông. Bình thường bọn con Hà Nội thì phải tầm 250. Thi công thạch cao cho khu vực VKC và có thể dùng tấm thạch cao chống ẩm để mình có thể dội nước, xả nước lên trên trần mà không sợ vấn đề về ẩm. Đó. Bả trong nhà bọn con đang dùng là sơn Kova hoặc là sơn Jotun đều được, chất lượng tương đương với nhau. Khối lượng của sơn bả là ngưỡng khoảng tầm 500 m ở trong nhà và 400 m ngoài trời. Nghĩa là bạn hình dung được là bọn con sẽ sơn lại hết toàn bộ nhà này của tất cả 2 tầng và sơn lại hết toàn bộ cả cái mặt tiền của mình cũng như mặt hông của mình luôn cho khu vực của nhà mình. Đấy, khu vực đấy. Tất nhiên là trước khi sơn thì bọn con đều phải ráp lại hết toàn bộ phần hệ thống cái hiện trạng cũ của nhà mình. Sau đó bọn con mới sơn lên để đảm bảo được cái vấn đề về độ bám dính và hoàn thiện được cái lớp sơn của nhà mình như một khoác áo mới. Thì riêng phần sơn bả của nhà mình là bà cũng hình dung được với con, nó đã ngót nghét khoảng tầm 70 triệu cho sơn bả rồi. Một khối lượng không hề nhỏ. Thì khối lượng sơn nó lên gần 1.000 mét sơn. Đó. Trên này thì mình còn sử dụng cái trần thạch cao hiện đại nên sẽ có những cái nẹp giòn thạch cao tại khu vực trên trần. Bọn con cũng sẽ làm cửa thăm trần là cái thứ bọn con sẽ dùng cửa thăm để lên xem các cái vị trí của phần bình nóng lạnh của nước bọn con để ở trên trần. Ngày xưa mình hay để bình nóng lạnh thả ở dưới thì cái việc mà nó sẽ vừa tính thẩm mỹ nó xấu và nó không an toàn cho cái việc rò rỉ về điện. Bọn con nó đưa cái khu vực bình nóng lạnh lên trên trần thạch cao luôn. Thì có cửa thăm ở trên đấy, khi có vấn đề trục trặc là kỹ thuật họ sẽ lên kiểm tra ở trên đấy, nó sẽ an toàn hơn cho chính gia đình mình. Dạ. Hết phần thạch cao sơn bả sẽ là phần hệ thống cửa vách kính. Ví dụ như chúng ta sẽ làm lại hệ thống về cửa nhôm kính của cái mặt tiền của mình này, cửa nhôm kính để vào cái khu vực phòng vệ sinh, rồi hệ thống cửa gỗ composite bọn con đang làm cho khu vực phòng ngủ. Bây giờ ngăn phòng phải có cửa đúng không? Cửa ra bên ngoài khu vực về sân phía sau là có cửa, mặt tiền có cửa. Thì trong này bọn con cũng là cửa composite là 4 bộ. Đơn giá khoảng tầm từ 5 đến 6 triệu một bộ. Phụ kiện cửa bọn con cũng đang dùng của hãng Huy Hoàng. Vách tắm kính cabin kính cường lực 10 mm này, bộ phụ kiện tắm kính của Hafler này, cửa sổ kính bọn con đang dùng là hệ nhôm PMA hệ 5 năm, cũng là một cái phân khúc tầm trung khá hiện nay của nhôm và tốt hơn rất nhiều lần cái nhôm cỏ mình đang dùng. Đó. Phụ kiện cửa bọn con đã bóc đầy đủ hết rồi. Nghĩa là bà hình dung được là riêng cái phần hoàn thiện bao gồm thạch cao này, sơn bả, cửa giả, cầu thang, lan can, rồi cửa thông phòng, vách kính, cabin kính, cửa sổ phụ kiện cũng đã mất của chúng ta mất 300 triệu ở đây nữa rồi. Một cái khối lượng thực tế và đơn giá chúng ta đang khảo sát chính hiện tại, đơn giá hoàn thiện tại khu vực này luôn. Ok bà, chúng ta lại đi tiếp. Phần tiếp theo là điều hòa. Rất là rõ ràng. Điều hòa ở trong này thì bọn con đang dùng điều hòa cho 2 phòng. Đó là phòng của em Bảo, bọn con đang dùng một cái điều hòa 9.000 BTU và điều hòa 2 chiều, nghĩa là mùa hè bật cũng được và mùa đông cũng bật được khí nóng ấm, còn mùa hè thì bật khí mát. Còn phòng của em Phúc thì bọn con đang dùng điều hòa 12.000 BTU. Tất nhiên là sau này thì trong phòng mình vẫn dùng thêm quạt. Khi nào thời tiết nó ok thì mình bật quạt hết, còn khi nào mà thời tiết nóng hoặc là oi thì mình bật điều hòa để hỗ trợ thêm cho cái việc mình điều phối không khí và cái độ mát của gia đình. Trong này thì bọn con cũng đã điều hòa 2 chiều inverter là 12.000 BTU là giá 8 triệu một bộ. Điều hòa treo tường 9.000 BTU là 7 triệu một bộ. Còn 1 chiều thì nó sẽ rẻ hơn một ít, nhưng mà mình dùng 2 chiều thì sẽ tốt hơn cho em rất là nhiều. Trong này thì cái vật tư phụ về ống ga, ống đồng, bảo ôn, bọn con đang đặt toàn bộ hệ thống cục nóng ở trên từng tum luôn để đảm bảo cái việc là mình sẽ không khoan đục treo những cái hệ thống về cục nóng nó bị ảnh hưởng đến nhà hàng xóm, những thứ khác. Đấy, như vậy điều hòa của cả nhà mình nó khoảng tầm hơn 20 triệu, 22 triệu cho toàn bộ điều hòa của cả nhà mình, bao gồm cả nhân công, vật tư, đấy, và các thứ khác của nhà mình. Tiếp theo nữa chúng ta đã thấy rất là nhiều, có nói giờ là có thể đã cả gồm rồi đấy, nhưng mà thật sự là công việc rất là nhiều. Chúng ta phải bóc tách kỹ để mọi người hiểu rõ được là để hoàn thiện một cái nhà tốn rất là nhiều công, nhiều chi phí và thật sự nó rất là chỉnh chu. Trong phần điện ở đây thì bà hình dung được con là những cái phần thiết bị cơ bản như là bình nóng lạnh, con cũng đã bố trí 2 bình 30 lít cho 2 tầng. Đó. Bể nước, một cái tét nước mới của Sơn Hà, một bể inox 3 khối, con đặt ở trên rổ thum của tầng 2. Máy bơm nước, bọn con cũng đã dùng một cái hệ thống máy mới, không phải thủ công như bây giờ nữa, một máy bơm nước tốt để cấp nước cho khu vực của mình, bên trên tét ở trên, xong lại cấp xuống lại bên dưới nhà mình.
Các vật tư phụ liên quan đến là của cấp thoát nước này, bọn con đang dùng ở đây đều là của Tiền Phong. Điện thì là của Trần Phú, nước của Tiền Phong. Những cái vật tư tốt nhất hiện tại cho nhà mình rồi. Hệ thống dây điện bọn con liệt kê rất là rõ, dây 1,5, dây 2,5, dây cáp, và hiện tại trên cái đơn giá của nhà mình thì khối lượng đầy đủ hết rồi. Hệ thống đèn chiếu sáng con đã đủ hết cho nhà mình rồi. Ở tờ tiếp theo bạn thấy là tủ điện con cũng đã có đủ hết rồi này. Hệ thống về khoan vít gen đầy đủ hết luôn. Đây là một cái quy trình của bọn con khi nhận cái đề bài là bóc tách rất là kỹ. Đấy, hệ thống đèn chiếu sáng mà con đang dùng cho nhà mình cũng là đèn chiếu sáng 10W, đèn dạng đông, số lượng là 40 cái. Công tắc một chiều, công tắc 2 chiều, hệ thống automat chống rò rỉ của Panasonic bọn con nào đầy đủ hết luôn. Nghĩa là khi có vấn đề về điện đó là lập tức điện của nhà mình tự nhảy luôn, thì không để vấn đề về chập cháy các thứ gì cả, mà điện áp tự nhảy. Như vậy là lúc đấy thì gọi kỹ thuật anh em tới, bọn con đã bố trí người nhân công ở khu vực này là khi có vấn đề về điện đóm sử dụng là gọi một phát là họ sẽ tới, chứ không thể đợi bọn con ở Hà Nội lên, bởi bọn con ở đây là quản lý từ xa được hết. Đấy, thì như vậy là gia đình mình khi nào cần là bọn con đều có thể gọi người đến hỗ trợ gia đình mình được trong khoảng thời gian mình sử dụng, bởi vì các em còn nhỏ. Như vậy là cái điện nước ở khu vực này thì bà hình dung được ở toàn bộ phần thiết bị này, phần vật tư phụ này, phần thiết bị về điện này, thiết bị chiếu sáng này, thiết bị về automat đảo chiều, về bình nước, về tét nước, về vật tư phụ phần nhân công thì nó đang ngốn của nhà mình mất là 147 triệu cho toàn bộ khu vực này, bao gồm cả nhân công, cả vật tư, cả thiết bị, cả máy. Đó. Tiếp theo nữa là phần nội thất. Đó. Phần nội thất ở đây thì bà hình dung được như con vừa nói với cả bà đấy, nghĩa là toàn bộ phần nội thất nền tường từ đồ gỗ như các thứ khác, hệ thống tủ, hệ thống kệ, hệ thống bàn, hệ thống giường, hệ thống vách là ở trong này hết, kéo dài hết từ khu vực phòng khách cho đến phòng bếp, cho đến phòng ngủ, phòng vệ sinh, cho đến các khu vực bên trên của mình. Ví dụ như bà hình dung được một con bóc cực kỳ kỹ ở khu vực này để bà hình dung được là tất nhiên ở giai đoạn 1 này thì những cái phần liên quan đến kinh doanh là bọn con đã lên phương án, nhưng mình sẽ chưa cần làm, bởi vì mình chưa có nhu cầu thì mình không lên làm, nó sẽ làm không gian của mình bị chặt và nó lãng phí ra. Nhưng mà con này đã bóc tách hết rồi, bất kể khi nào gia đình mình muốn biến công năng này sử dụng như nào, chỉ cần báo về công ty là công ty bọn con sẽ hỗ trợ cho mình lên phương án, tính toán và gọi nhân công ở khu vực này để hoàn thiện gia đình của mình. Đó, nhưng mà tất nhiên là giai đoạn 1 này thì chúng ta chưa cần. Ở đây là phòng khách của mình có đầy đủ hết luôn, như là vách sau tivi này, vách phía trước tivi này, kệ tivi, giá vách sau sofa, hệ thống về tủ gầm cầu thang có luôn, giấy dán tường cũng đã có. Đơn giá ở đây bọn con đều để đơn giá rất là tốt, mặc dù chất lượng là hàng của Hà Nội nhưng mà đơn giá ở đây đều là đơn giá là bọn con đang làm cho khu vực ở trên này để hỗ trợ tối đa cho gia đình của mình trong quá trình quản lý. Phòng bếp có tủ dưới, có tủ trên, tủ kịch trần, có đá mặt bếp, có đá tường bếp, có cánh kính tủ bếp, có tủ thùng tủ lạnh, có vách ốp bàn ăn, rồi lẹp trang trí cũng đã đầy đủ hết, tủ rượu cũng đã có luôn. Đấy, bà hình dung được luôn. Cánh kính cho tủ trang trí cũng có, khu vực sân sau và khu vực mà tủ phòng vệ sinh đều có tủ hương, tủ lavabo, có bếp phụ ngoài trời, có mặt đá bếp phụ ngoài trời, có ốp gạch, đầy đủ hết. Đó. Trên phòng ngủ của các em con cũng đã đầy đủ dự trù hết, nào là vách ốp sau lưng giường của các bạn này, hệ thống tủ này, quần áo này, bàn học này, kệ đợt trên bàn học này, táp đầu giường, vách ốp tivi, kệ tivi đầy đủ hết luôn. Trong này bọn con đều đang dùng gỗ tốt, đó là gỗ MDF chống ẩm hiện tại của các đơn vị chính như là Minh Long, An Cường, HPL. Bọn con đều dùng những cái gỗ rất tốt của họ. Tất nhiên là ở trên này có khi chất lượng gỗ ở trên này không được bằng những cái hàng mà con chuẩn bị làm cho bạn Phúc, bởi vì cái gỗ ở đây nó sẽ chống ẩm được này, bề mặt vân của nó tốt này, và cái hàm lượng về harmonic chính là cái hàm lượng về cái tính keo, tính axit ở trong gỗ rất là ít, đảm bảo được cái sức khỏe của các bạn đấy khi ngủ và khi ăn uống sinh hoạt nó không bị ảnh hưởng. Đặc biệt là em bảo hiện tại là cái sức khỏe cũng chưa được khỏe, đúng không? Cái tính hô hấp các thứ nó rất là yếu, nên là đấy cũng là một cái mà bọn con cũng đề xuất với cả bên chỗ chị Hường và bên chỗ toàn bộ gia đình của mình cũng như là Mạnh Thường Quân là lên cố gắng dùng được cái gỗ tốt cho các em, bởi vì hiện tại trên thị trường thì cái gỗ trôi nổi và chất lượng kém rất là nhiều, thì các em bọn con là dân chuyên môn của bọn con tự hiểu. Đó. Phòng thờ bọn con cũng đã làm đầy đủ hết, từ vách CNC phía sau, phào cổ trần, phào tranh tường. Phòng ngủ của bạn Bảo cũng đã có hết, nào là tủ quần áo, giường dài, hệ nhật, rồi bàn học của bạn đấy, giấy dán tường, vách ốp, đầu giường đầy đủ hết rồi. Đó. Trong này thì những cái phụ kiện là bản lề, dây và bít tông bọn con cũng đều làm hàng tốt cho các bạn đấy. Đó là đều là làm hàng của Hapler, hàng của Đức. Có nghĩa là những cái phụ kiện khi mình đóng mở là nó tốt, nó không để lại những cái việc mà rơi rớt đồ, va chạm đồ, tiếng kêu, và cái độ bền nó rất là cao, nó không bị hoen gì. Đấy.
Trong này bọn con cũng đã bóc tách đầy đủ cả hệ thống rèm của nhà mình, đấy là rèm qua cửa phòng của bạn Phúc này, rèm của bạn Bảo, phòng phụ của mình, rồi đến hệ thống led, dây bi, cảm biến đầy đủ hết luôn. Thì bà hình dung được luôn là riêng nội thất cho toàn bộ nhà mình, tầng 1, tầng 2, từ khách, bếp, phòng ăn, phòng vệ sinh, 2 phòng ngủ cho đến khu vực mà vách của các phòng thiếu phòng thờ, tủ nhà vệ sinh thì đã mất tiếp tục 320 triệu nữa cho khu vực đầu tư tầng này, cho toàn bộ không gian của nhà mình. Gần như là cái mức đầu tư này không phải là mức đầu tư kém, mà nó đầu tư rất là tốt cho một cái nhà phố hiện tại. Hạng mục đồ rời ở đây là những cái thứ mà vừa rồi là đồ gỗ sản xuất, đồ liền tường, thì đồ rời đây chính là gì? Sofa, bàn trà, tất cả những cái chất lượng này bọn con đều được kiểm duyệt thông qua những cái hàng ở phân khúc tầm trung khá ở dưới Hà Nội, đều là cơ sở sản xuất trong mối quan hệ của công ty cũng như là trực tiếp công ty sản xuất đó. Sofa bọn con đang dùng cho gia đình mình một bộ sofa, một bộ bàn trà. Bộ sofa hoàn chỉnh của mình bao gồm có sofa và 2 đôn đấy, khung gỗ tự nhiên kết hợp với cả bọc mút chống xẹp nún này, bọc da PU cao cấp này, thì bộ sofa là gần 30 triệu này. Bàn trà, một hệ bàn trà của mình 7,5 triệu này. Hệ thống đôn đã có rồi này. Bàn ăn của mình là một bộ bàn ăn này của mình là 10 triệu này, là hệ thống chân sắt sơn tĩnh điện này, mặt đá tự nhiên này. Ghế ăn của mình là 6 chiếc đấy, 1,5 triệu một chiếc ghế ăn hoàn chỉnh như thiết kế của mình. Ghế bàn học cũng đã có 2 ghế cho 2 bạn ở khu vực này, có tựa lưng hoàn chỉnh của bàn học. Bàn thờ ở đây cũng có sập thờ chính, sập thờ phụ, rồi tấm chắn khói đầy đủ hết luôn ở trong phòng thờ. Có nghĩa là hoàn chỉnh một không gian nhà trong một lần, đầy đủ, không thiếu một cái gì cả trong hơn đồ rời. Tất nhiên là tất cả những chất lượng này đều được bọn con kiểm soát cực kỳ kỹ, bởi vì riêng những cái đồ liên quan đến nội thất, đồ rời và thiết bị là trực tiếp công ty sẽ là người kiểm định sản phẩm cũng như là người sản xuất sản phẩm ấy luôn, nên bà yên tâm về chất lượng đó. Trong này thiết bị vệ sinh bạn hình dung một con bóc rất là kỹ, 2 bệt vệ sinh này, vòi rửa 2 bộ này, chậu rửa 2 chiếc này, bộ phụ kiện nhà tắm liên quan đến kệ inox, giá để sữa tắm, dầu gội đầy đủ hết luôn, treo khăn đầy đủ hết luôn, vòi xí bệt là để xịt rửa này có luôn này, bộ sen tắm đứng là có này. Trong này bọn con cũng có luôn, lắp luôn cả hút mùi kiêm điều hòa cho các phòng vệ sinh, một trong những cái thứ mà gần như bà sẽ không biết là cái gì, bởi vì nó thật sự là nó rất là tốt cho các phòng của mình. Trong này là thiết bị VFC bọn con đầy đủ hết. Thiết bị bếp của bọn con là có này, chậu rửa này, bếp từ này, hút mùi này, giá gia vị này, giá xong nồi này đó, và giá bát khu vực này của mình là đầy đủ hết luôn đấy. Như vậy là bà hình dung được luôn là riêng phần thiết bị bao gồm có thiết bị bếp, thiết bị vệ sinh là 71 triệu nữa. Vừa rồi là con cũng ra giải thích cho bà hết toàn bộ đấy, chúng ta trải qua là gần 10 mấy tờ phụ lục của mình để có thể đưa được cái nhà của mình từ lúc hiện trạng như này đến lúc về đích, thông qua hết các khâu, từ cái khâu mà mình dàn giáo bảo vệ công trình cho đến cái khâu xây dựng cải tạo, hoàn thiện xây dựng, điều hòa, điện nước, nội thất, đồ rời. Và bà hình dung được luôn là nó là những cái thứ mà có thể trước giờ bà chưa từng nghe thấy, và một cái khối lượng công việc cực kỳ nhiều. Và cái chi phí ở đây là một chi phí mà khi áp dụng vào nhà thì con được khẳng định luôn là nó bằng chi phí xây một cái nhà mới với cái nhà này. Đấy, bằng chi phí xây một cái nhà mới với cái nhà này. Hiện tại thì cái tổng trong cái phương án này của bọn con đang bóc tách tất cả mọi thứ thông qua việc khảo sát thầu thợ vật tư ở đây. Có riêng phần nội thất, thiết bị và đồ rời bọn con sẽ cung cấp từ Hà Nội lên để đảm bảo có chất lượng của gia đình mình trong phạm vi 10-20 năm không vấn đề gì cả, thoải mái dùng luôn. Thì chi phí hiện tại đang tổng ở phương án này nó đang lên đến gần 1,5 tỷ. Một cái chi phí mà con này khẳng định luôn là trên cái diện tích 160m của nhà thì cũng là một cái chi phí không hề nhỏ. Thế nên là hiện tại đây là trong cái khoảng thời gian vừa rồi thì thay mặt công ty cũng như là thay mặt bên chỗ chị Hường cũng như là đại diện cho Mạnh Thường Quân, bọn con cũng có cái trách nhiệm là giải trình cho gia đình mình hiểu rõ nhất có thể về phương án của bọn con, về cái tính thực tế của phương án, chi tiết của phương án, bóc tách về cái kế hoạch thi công, về chi phí thi công và dự trù tất cả mọi thứ. Tất nhiên ở đây là trong quá trình thi công nó sẽ có phát sinh, những cái phát sinh nhỏ mình không kiểm soát được, nhưng về phía góc cạnh của công ty bọn con có các bộ kỹ thuật, có kỹ thuật quản lý, phòng vật tư hành chính, bọn con sẽ phải kiểm soát nó ở cái mức độ cực kỳ nhỏ nhất, bởi vì nó là uy tín của bọn con trong việc quản lý công việc. Với thứ hai nữa là trong quá trình thi công bọn con sẽ phải không ngừng cố gắng tối ưu tất cả những cái về vật tư, về thiết bị, về dự trù, về nhân công, để mình có thể cân đối giữa cái việc mà không để nó phát sinh tăng, và đồng thời nếu tiết chế được nó bao nhiêu tốt bấy nhiêu bọn con đều làm hết. Nhưng tôn chỉ của bọn con khi bọn con làm việc thì vẫn là cái chất lượng là thật sự là nó phải ok, chất lượng thật sự là nó phải ok. Thứ hai nữa là cái tính độ bền và nhận cái sự ủy thác của mọi người, thì mình mang đến một cái sản phẩm cũng như là
mang đến một cái tâm, một cái chữ tín cho cái thứ bọn con làm mà nó phải đúng những cái đấy. Nên là bọn con sẽ gửi lại gia đình mình một cái bộ hồ sơ thiết kế này, 2 cái bản về liên quan đến dự toán để gia đình mình có thể ngồi cùng kiểm soát được cái phương án của mình. Đấy, trong quá trình làm trao đổi thì từ giờ đến cuối giờ chiều là có thể chị Hường cùng mọi người sẽ lên, bọn con sẽ phải ngồi lại với cả chị để tính toán về cái kế hoạch thi công, mức độ dự trù tài chính, xem lại phương án thiết kế và thi công, cũng như là chốt lại cái kế hoạch. Thì chúng ta cũng sẽ phải ngồi lại với nhau thêm một lần, ít là một lần nữa để bàn, và sau đó thì khi bọn con xác nhận về kế hoạch thi công thì bọn con cũng sẽ báo lại với gia đình mình để có kế hoạch chuẩn bị về môi trường sống, nơi ở, rồi cái việc hỗ trợ. Tất nhiên ở đây là bọn con cũng là đơn vị dưới Hà Nội, bọn con rất cần cái sự hỗ trợ của mọi người trên này, bởi vì bà có như mọi người cũng hiểu là gì, bọn con nhận cái sự ủy thác của mọi người và cũng là các thứ khác ở đây là trên tinh thần bọn con hỗ trợ gần như tối đa gia đình. Tất cả mọi chi phí về tư vấn, thiết kế, lập kế hoạch thi công, hỗ trợ thầu thợ hay là quản lý bọn con đều không tính mức là một đồng phí nào cả. Thế nên là trên này thì khi cán bộ kỹ thuật và anh em thầu thợ lên thì cũng mong mọi người hỗ trợ trong cái việc về đường xá này, về các cái nguồn cung ứng vật tư này, cái việc mà điện nước, rồi việc về thầu thợ, sinh hoạt các thứ của anh em. Cũng mong mọi người cùng chung sức lại để chúng ta có thể xây dựng được một cái mái ấm tốt và thuận lợi cho các em. Bởi vì rõ ràng là đổ lên trên lưng ông bà và các em khi hoàn thiện một cái nhà như này là không thể làm được. Và bản thân chị Hường hay là bọn con ở dưới Hà Nội rất nhiều công việc nên hỗ trợ mọi người trên này. Đây các bạn cũng trong ekip ở đây cũng đã ở trên này rất nhiều thời gian để tìm hiểu, và như nhân sự bọn con đây cũng có một tuần vừa rồi cũng ở trên này để tối ưu các cái vấn đề về thợ thuyền, sàng lọc nguồn vật tư. Và con cũng chia sẻ thẳng với bà luôn là hiện tại trong khu vực này của mình thì không có thợ để nào. Cái mật độ việc phải sửa chữa lại nhà, xây dựng lại ở nó đã hết sạch thợ rồi. Bọn con cũng đã đàm phán và trao đổi thì những thợ mà nhận lời bọn con làm ở khu vực này đều là những thợ không chất lượng tốt. Bọn con phải dùng thợ ở xa hơn một chút trong khu vực Bảo Hà, và chấp nhận phải đưa một số thầu thợ tại khu vực Hà Nội lên để hỗ trợ cho việc quản lý và vận hành. Bởi vì trong cái khoảng thời gian gần đây thì tại khu vực này của mình cái việc mà sửa chữa lại nhà, cải tạo quá nhiều và nhân công cũng như vật tư không ứng đủ. Và thứ hai là những đội còn lại thì bọn con lại cảm giác được rằng là cái chất lượng cũng như là cái thợ thuyền không được chuẩn. Đấy là một trong những điều bọn con không dám làm khi bọn con tổ chức ekip thầu thi công. Nên là vừa rồi một khoảng thời gian thì con cũng rất là thẳng thắn và chia sẻ với cả bà, em cũng như là mọi người về cái tính chuyên môn trong việc thiết kế, cái tính phương án của bọn con, kế hoạch bọn con dự trù, chi phí bóc tách chi tiết ở đây trong vực này. Và hoàn toàn ở đây là bọn con kết hợp cùng với cả anh chị cũng như mọi người là quản lý cái công trình này về đích trên tinh thần chúng ta sẽ cùng chung sức để đưa công trình này của chúng ta về đích tốt nhất có thể, trong phạm vi nó sẽ gọn. Và cái khoảng thời gian bọn con dự trù để đưa công trình này về đích nó sẽ khoảng từ 2,5 tháng đến 3 tháng để đưa được công trình này về đích. Tất nhiên là trong quá trình đấy thì mặt bằng nó sẽ gọn sớm hơn, nghĩa là cái lúc mà mình đã làm xong được phần xây chóc áp thạch cao sơn bả là mặt bằng gần như đã lên hình rồi, còn nội thất đồ rời thiết bị là những phần sẽ lắp song song ở phía sau. Nên là bà cũng sẽ hiểu là bình thường mà để làm một cái nhà mới nó phải 5 đến 6 tháng. Khi mà ép một cái tiến độ mà cả phá cũ đi đến làm mới đến các thứ khác ở đây trong khoảng một thời gian từ 2 đến 3 tháng thì đó sẽ là một cái bài toán phải tối ưu rất nhiều. Bọn con cũng muốn là cái mái ấm này phải về đích sớm hơn cái đợt Tết để có một cái mái ấm thật sự là cho em cũng như là ông bà ổn định là cuộc sống giai đoạn ngắn, cũng như là bản thân bọn con cũng mong muốn là công việc nó gọn để về với gia đình, về với mọi người ở dưới kia mình cũng được thuận hơn trong cái việc. Ok, vừa rồi là một khoảng thời gian mà mình đại diện cho công ty cũng như là bên chỗ chị Hường cũng như là Mạnh Thường Quân nói về phương án chi tiết về kế hoạch thi công cũng như là dự trù tài chính mọi thứ. Chúng ta cũng sẽ phải ngồi lên lại kế hoạch cực kỳ kỹ và chuẩn bị kỹ trước khi làm. Thế là con cũng hy vọng là qua những cái sự chia sẻ của con, một góc cạnh của một người độc lập, một cá nhân, bản thân con cũng chẳng giúp được gì nhiều cho ông bà và các em, nhưng mà con hy vọng được là kể cả em ở đây cũng như là bà cũng cảm nhận được rằng là ngoài sự mất mát của mình, đây cũng là một cái sự trân trọng rất lớn dành cho những con người thật sự đang bỏ tài chính, bỏ tâm huyết, bỏ thời gian và công sức để hỗ trợ cho gia đình mình. Thì con đây là mặc dù là con nhận trách nhiệm triển khai này, nhưng mà trong quá trình con làm và con lên phương án cũng như hoàn thiện trao đổi với cả mọi người và anh chị thì con cũng ghi nhận được cái tâm của mọi người. Con đã đọc được rất nhiều comment và bình thường bọn con cũng sẽ không đọc những cái bài viết hay comment của mọi người đâu, nhưng mà khi mà con lên đọc comment của mọi người, từ cái việc chia sẻ về cuộc sống cá nhân cho đến mọi người quan tâm đến nhà của mình, và con phải khẳng định là trong quá trình bọn con làm ấy thì con đã nhận được những cuộc gọi của mọi người hỏi han về công trình của nhà mình,
động viên bọn con là làm nhà cho chỉnh chu, động viên bọn con lên phương án và tính toán để hoàn thiện cái nhà của mình tốt nhất. Tất nhiên là mọi người động viên là một thôi, nhưng mà cái tính bọn con cũng thử hiểu được rằng là để cân đối được mọi thứ nó về đích rất nhiều vấn đề, tài chính, thời gian, nhân công, chất lượng con người, rất nhiều vấn đề. Nhưng mà con lại cảm nhận được một điều là cái tính chia sẻ, cái tình thương của mọi người dành cho em và dành cho mọi người đây thật sự nó là thực tế, và còn nhiều hơn thực tế. Thế nên là có những người ở trong miền trong, đây con bà không nhận ở đâu nhưng mà con nhận được cuộc gọi bên trong, những người 60-70 tuổi gọi cho con hỏi là nhà đã xây chưa con. Cô không dám gọi cho Hường vì sợ bạn bận, bạn rất là nhiều việc, cô gọi cho con có làm phiền con không, như này như nọ như kia. Và con thẳng thắn là không hề phiền một tí nào cả, nhưng con biết một điều là gì, là bọn con đang phải chuẩn bị rất là gấp và rất là nỗ lực cho việc hoàn thiện nhà. Nên đây là một những cái điều mà hình dung được là từ những người lạ trong cuộc sống mà đã chung tay giúp đỡ gia đình mình, một điều đáng quý. Đấy. Ok rồi, con cũng chia sẻ một chút thế thôi. Bà hình dung được là chúng ta cũng để được một cái nhà hoàn chỉnh, chúng ta cùng với chung tay và là cái tâm của rất nhiều con người, nên đấy cũng là một cái mình đáng quý. Còn sau đây thì con xin phép là đấy nuôi về nghỉ cùng với anh em để chuẩn bị một ít cái chiều nay con gặp thợ thuyền, nên anh em có vấn đề về tổ chức thi công và bàn lại những cái việc mà tối ưu để hỗ trợ hơn cho cái việc mình ghi nhà. Đấy thì bà với cả các em mọi người cũng tranh thủ nghỉ ngơi để khi nào chị lên thì chúng ta hãy ngồi lại với nhau một chút để chốt lại. Thì đấy, lời cuối thì cũng xin thay mặt gia đình cũng cảm ơn rất nhiều đến Mạnh Thường Quân và mọi người đã hỗ trợ cho toàn thể gia đình các em ở trong đây. Và nói chung là con cũng cảm nhận được rất rõ là thông qua những cái trường hợp như này là cái sự chia sẻ của mọi người đến với gia đình, cái sự quan tâm nó nhiều hơn cả những gì bà biết đấy. Nên là nó thực sự là nhiều. Đấy, đến khi bọn con đã nhận được những sự động viên của mọi người thì con cũng biết được là thật sự tình cảm mọi người dành cho là có, quan tâm là có. Và cũng hy vọng là bản thân em trong cái độ tuổi vẫn chưa thật sự trưởng thành thì cũng hiểu được phần nào đấy là cái động lực và cái áp lực để cho mình cố gắng, mình làm chủ cuộc sống của mình là trụ cột của em và của gia đình. Lúc này ông bà còn khỏe nhưng một vài năm nữa con không biết thế nào, đúng không? Thế nên là cũng hy vọng là ông bà cũng không chờ mong cái gì đâu, nhưng mà cũng hy vọng là các em trưởng thành, các em vượt qua và các em làm chủ được cuộc đời của mình sẽ là một cái niềm vui. Và bọn con khi nào bọn con đi qua khu vực này, bọn con lên xem đâu đó nhận được thông tin của các em, mà nhìn thấy được các em đang sống tốt trong cái môi trường mà có sự giúp sức của mình, bọn con cũng rất là vui. Thật sự cũng là mình cũng góp được một phần gì đó về cái năng lực của mình cho những con người mới trong cái cuộc đời này thì bọn con rất là vui. Thế thôi, bọn con xin phép là hôm nay bọn con sẽ tạm khép lại cái việc bọn con tư vấn hỗ trợ cho mọi người. Cô cũng có lời, cô cũng không biết nói gì hơn, nên cô cũng cũng cảm ơn tất cả mọi người, cảm ơn cô Hường và fan của cô Hường, tất cả Mạnh Thường Quân trong nước và ngoài nước cũng đã ủng hộ giúp đỡ Phúc và Gia Bảo mua được một căn nhà, mà bây giờ lại làm cái nhà sửa lại bằng xây mới hoàn toàn hết. Bà cũng không tưởng tượng nổi, cứ kiểu như là mình ở mơ ấy, cũng biết là bây giờ cũng bà cũng biết cảm ơn, cũng rất cảm ơn nhiều. Cái nhà nhiều đêm ấy bà cứ nằm ngủ cứ nghĩ rằng đúng là cái ngôi nhà này là đúng là nhà tình thương của cả nước Việt Nam, có khi là lớn lao nhất. Bao nhiêu người đấy, Phúc cũng biết nhé, dành tình cảm yêu thương cho con và em của con đấy. Cũng bao nhiêu người ta cũng mất mát nhiều, thiệt thòi nhiều lắm, nhưng mà con này được tất cả mọi người ta yêu thương, dành cái tình cảm yêu thương từ trái tim yêu quý con. Với lại là Gia Bảo, bà cũng không biết nói gì hơn, bà chỉ biết cảm ơn tất cả mạng cộng đồng, tất cả trong nước và ngoài nước cũng đã giúp đỡ hai anh em Phúc. Bà cũng cảm ơn rất nhiều. Phúc nói gì với các nói to không được. Dạ con xin cảm ơn các cô các bác đã giúp đỡ con để có một căn nhà để có chỗ trú mưa trú nắng và thắp hương cho bố mẹ và thờ bố mẹ. Và bây giờ các cô các bác cũng đã giúp con để sửa nhà để thành một căn nhà mới. Con cũng xin cảm ơn tất cả các cô các bác rất nhiều ạ. Vâng, mọi người ơi, và hôm nay là anh thiết kế đã lên nói lại với mọi người về câu chuyện là căn nhà và cũng có bản thiết kế cho mọi người xem trực tiếp rồi. Thì hiện tại thì là đã xong xuôi về phần
chi phí này, căn nhà sẽ cải tạo như thế nào, và lượng công việc sẽ như ra sao, thì là anh đã nói trong livestream này rất rõ ràng từ đầu đến cuối rồi. Và bây giờ thì các anh thì xin phép về nghỉ ngơi để tiếp tục công việc của mình. Thì mọi người xem livestream thì cho anh xin giúp chia sẻ và trả chi và đồng hành cùng với em mọi người nhé. Bây giờ là anh về nghỉ ngơi rồi anh. Ok, và anh xin phép sẽ lui về cùng với cả anh em ở trong công ty. Chiều nay cũng có định là để gặp một số ekip thầu còn thiếu, cũng như là bọn con cũng muốn tìm được những cái nguồn vật tư tối ưu hơn cho toàn bộ phần thi công của gia đình. Đấy. Phần này thì con xin phép gửi lại bà với cả em để mình có thời gian để mình cùng trao đổi và xem với bà con trong quá trình bọn con hoàn thiện. Rồi, con xin phép bà, xin phép mọi người. Dạ vâng bà. Chi phí của thị trường và hai còn đã lo chi phí như nào còn lại thì là phần của gia đình được lo, thì em chế đã lên nói đến phần chi phí này và căn nhà sẽ thiết kế nó tổng là bao nhiêu, kê khai chi phí rõ ràng như rồi ạ. Và cô Hường sẽ đưa tiền cho về phần cho gia đình để gia đình có thể tự lo về chi phí sửa sang lại nhà cửa. Như hôm trước là ở trên livestream thì mọi người cũng đã biết là chị đã nhờ fan, kêu gọi fan của chị Hoàng Hường là giúp đỡ cho cháu tổng số tiền sửa nhà. Đây ạ. Vậy anh về gần đây không anh? Anh có Nước về. Đây mọi người nhé, để em đi ra quay tổng ra nhà để cho mọi người xem nhé. Đấy như mọi người ạ, thế là chi phí là cô Hường và fan cô Hường giúp đỡ cho giúp đỡ cho gia đình Phúc sửa sang nhà cửa là sẽ tổng giá trị là 500 triệu mọi người nhé. Còn lại là gia đình sẽ phải tự lo mọi người nhé. Đấy, và chị sẽ bàn giao lại số tiền là 500 triệu cho gia đình để cho gia đình có chi phí sửa sang nhà cửa. đi nhé, chào em. Vâng, em chào anh ạ. Anh đi nhá. Vâng ạ, anh về nhé. Đây, bà ơi, bà với Phúc thì bà với Phúc ngồi đây con nói trước nhé. Thì hôm trước là về phần chi phí nhà của Phúc và Bảo thì cô Hường có và fan cô Hường đã hỗ trợ là mua cái nhà này cho bạn là tổng giá trị là 3 tỷ đồng. Tổng ngôi nhà này có giá trị là 3 tỷ đồng. Thì hôm trước gia đình có lên thăm Bảo thì chị bảo là sẽ cố gắng một chút để cho chi phí sửa sang lại nhà để có chỗ thờ cúng bố mẹ này, sau này anh em có chỗ ở trú nắng trú mưa. Thì là tổng chi phí mà fan của chị Hoàng Hường, tình yêu thương của fan mọi người góp là 500 triệu ạ. Còn lại thì là chi phí thì gia đình sẽ tự lo và chị Hường sẽ bàn giao, tí nữa chị lên sẽ bàn giao lại tổng chi phí lại cho cả nhà. Còn lại là mọi người tự lo. Thì vừa nãy là anh thiết kế anh cũng nói qua về tổng chi phí này, cũng như là căn hộ này sẽ thiết kế như thế nào để cho bà và Phúc cũng đã nắm rõ rồi nhá. Vâng. Thì đấy thì xem bà. Thì hôm trước là cô Hường, đáng lẽ ra là cô Hường cũng sẽ giúp đỡ hết là hôm trước ý định của chị Hường là sẽ xây thêm một tầng 3 nữa. Tuy nhiên là hiện tại đang có một số công việc, vấn đề nó ảnh hưởng đến công việc của chị Hường. Thì hiện tại thì chị xin bàn giao lại tiền cho gia đình là 500 triệu đồng mà fan của Hoàng Hường đã giúp đỡ để cho hai bà cháu sửa sang lại nhà. Còn lại chi phí là gia đình sẽ tự lo. Và bây giờ sẽ không lên tầng 3 nữa bà nhé. Thì vừa nãy anh cũng đã trình bày cái bản thiết kế cho gia đình mình rồi đấy ạ. Bây giờ theo bà thì bà tâm sự câu rồi trong phút thì bây giờ bà không biết là bây giờ bà chỉ giúp đỡ cô Hường với lại giúp đỡ cũng xin là mạng cộng đồng tất cả mọi người cũng giúp đỡ cho Phúc.
đừng làm được một cái nhà Vâng. hoàn chỉnh. Vâng, thì là tại vì là chị ảnh hưởng đến chị nhiều quá. Vâng, bà cũng thì chị hiểu đã bà giúp đỡ cho bạn được rồi. Và sau khi mà mua căn nhà này thì giấy tờ đã thủ tục đã xong xuôi hết rồi, tổng giá trị căn nhà là 3 tỷ đồng. Và Vâng. chị ban đầu là dự tính là sẽ cố gắng lên thêm cho một tầng nữa để anh em nó có một cái khoảng không gian nhà nó rộng hơn và có chỗ thờ cúng của bố mẹ được tốt hơn. Nhưng mà do nó ảnh hưởng đến công việc của chị nhiều quá, thế nên Vâng. chị xin phép là gửi lại gia đình là 500 triệu để gia đình sẽ tự lo chi phí sửa sang lại nhà và cũng không lên trên tầng nữa. Đấy, thì con xin phép thông báo trước với gia đình mình như thế nhá. Và cô bây giờ chỉ cũng không biết là nói thế nào hơn, cũng chỉ nhờ cô Hường với lại fan của cô Hường, tất cả mạng cộng đồng cũng giúp đỡ cháu Phúc thôi. Bây giờ cô thì cũng không biết xoay sở thế nào, mà cũng bây giờ cũng không biết đường mà nói thế nào, chỉ biết nhờ tất cả mọi người cùng yêu thương Phúc để làm được cái nhà nó xong xuôi đi, để cho chú bố mẹ thờ cúng bố mẹ với lại tương lai của hai đứa cháu sau này. Vâng, thì đấy con xin thông báo trước với gia đình mình. Thì đấy là nếu mà vào trong phương án thứ 3 là con đã thấy là gia đình mình là hiện tại sẽ không đủ chi phí. Vâng. Tại vì chi phí sửa sang lại nhà như anh đã thiết kế, anh đã nói từ đầu rồi. Còn nếu mà nó không làm ảnh hưởng gì đến công việc hoặc là của chị Hoàng Hường, tại vì là bây giờ chị còn phải lo cho rất nhiều người. Vâng. Đấy, mà hơn 1.000 nhân viên cơ, như bọn con bây giờ cũng làm công ăn lương. Bây giờ nếu làm như thế cũng ảnh hưởng đến chất lượng công việc của bọn con, nó cũng khó. Nên bà cũng thông cảm cho bọn con, thì con thông báo trước để gia đình mình dự trù. Đấy, thì Phúc có lời nào muốn nói với mọi người không? Bây giờ làm sao có tiền mà để làm đấy. Bây giờ nên làm sao mà lấy đủ tiền làm những cái nhà này, còn 1,5 tỷ nữa. Thì chỗ cô Hoàng Hường đấy còn có 500 thôi, bây giờ làm sao mà có 1 tỷ nữa để làm hoàn thiện được cái nhà như thế. Con cứ nhờ đi. Đấy, do bị kiện và bị nói nhiều quá nên nó Vâng. ảnh hưởng đến công việc, nên là Bà cũng hiểu mà. vâng, tại vì mình đi làm việc tốt là mình cũng vượt từ cái tâm thôi, nhưng mà Tại vì do nó mình- ảnh hưởng đến công vâng. việc của mình nhiều quá, mình cũng phải đánh đổi quá nhiều vào. Tại vì một khi mà đánh đổi quá nhiều thì mình không dám. Tại Vâng. vì đằng sau lưng của chị Hường là còn rất nhiều người, người ta cũng đi làm công ăn lương để lấy tiền về để nuôi bố, nuôi mẹ, nuôi con, nuôi cái ấy. Vâng. Bây giờ bà cũng không biết làm thế nào được. Cũng chỉ nhờ tất cả mạng cộng đồng cũng giúp đỡ cháu thôi. Bây giờ cô Hoàng Hường thì cô cũng đau đầu lắm. Từ trước đến nay thì cũng áp lực nhiều chuyện, áp lực cho cô ấy. Bây giờ bà cũng không biết làm thế nào. Đấy, con xin phép thông báo trước với gia đình mình như thế bà nhé. Còn lại thì tí nữa chi phí là đợi chị Hường lên thì bọn con sẽ bàn trao trả lại cho gia đình để gia đình mình tự lo chi phí. Thì bây giờ thì cũng xong cái phần thiết kế và cái phần báo giá, thì các anh đã nói rõ cho bà là cái nhà này là mình cần phải chỉnh sửa như nào và cái chi phí nó ra sao. Thì tí nữa con sẽ bàn giao lại số tiền mặt cho bà là 500 triệu mà fan của chị Hoàng Hường giúp đỡ. Còn lại chi phí thì gia đình mình tự lo, để tránh cái tình trạng là sau cái lần đi từ thiện này nó ảnh hưởng đến quá nhiều đến công việc của bọn con bà nhé. Bà không còn dám nhận chỗ 500 triệu đâu. Bây giờ bà chỉ có nhờ cô Hường với lại tất cả mọi người cũng cố gắng giúp đỡ cho Phúc thôi. Phúc về Gia Bảo. Tại vì bọn con cũng muốn Vâng. cố gắng giúp đỡ từ trước đến giờ, bọn con Vâng. cũng luôn luôn cố gắng. Nhất là cô Phúc, Hường. bạn Phúc cũng là được Rồi. ưu ái, xong được cô cũng yêu thương các bác với các bác tình yêu thương cũng nhiều, và từ trước đến giờ đều như thế hết. Là bạn cũng xong phần nhà cửa giấy tờ cũng xong gọn lẹ nhanh rồi. Tuy nhiên là bọn con là muốn lên tầng thêm cho bạn cơ. Chị Hường là chị mua nhà là chị đã tính hết rồi, tính từ xa rồi, đã chọn căn nhà đẹp nhất, mặt tiền đẹp nhất để sau này phù hợp sao cho bà cháu kinh doanh, tính cái lối hướng đi, còn cả cái hướng đi sau này khi mà bạn lớn lên, bạn có vợ có con thì có hai anh em thì lúc nào mà lập gia đình thì đều được ở được. Nên là chi phí hoặc là cái phần nhà cửa thì cũng đều có như thế rồi.
Thì bây giờ con để con chuẩn bị 500 triệu để con trả luôn cho gia đình mình nhá. Về nhanh nghỉ lấy đi. Về nhanh nghỉ lấy. Bây giờ bà không dám nhận 500 triệu đấy đâu. Bây giờ để cô người cô cũng chăm sự nhờ cô Hường. Đi về cùng đi, mở cửa một người. Bây giờ cho bà cầm 500 triệu về bà cũng không biết là xoay sở thế nào. Bây giờ là bà còn đang số tiền này là chị Hường lên kêu gọi fan với tình yêu thương của các bác đã hỗ trợ cho cháu tiền mua nhà, có nhà có cửa để ở trú mưa trú nắng. Sau đấy là chị cũng có lên muốn kêu thêm để cho cháu nó lên thêm tầng và sửa sang lại nhà để cho nhà nó sạch sẽ sạch đẹp, thờ cúng bố mẹ cho nó ấm cúng. Sau này ngăn đôi ra để hai anh em ở, có vợ có con thì ở nó sẽ hợp lý hơn, với nó có cái phòng riêng để hai anh em ở cho nó đỡ bất tiện ấy. Rồi bà ở lại trông nom hai cháu. Nhưng mà sau cái đợt ồn ào này thì bọn con xin phép gửi lại 500 triệu cho gia đình mình để gia đình mình sẽ tự lo chi phí. Thế thì không biết ý kiến của gia đình mình như nào ạ? Ý kiến của cô thì bây giờ cô cũng chăm sự nhờ Hoàng Hường, với lại tất cả fan Hoàng Hường, với lại tất cả mạnh thường quân cũng cố gắng xoay sở thế nào. Bây giờ bà cũng bối rối, bây giờ cũng biết đường nói thế nào. Cô cũng bây giờ áp lực, cô cũng biết nói thế nào hơn. Cũng chăm sự nhờ tất cả mạng cộng đồng để giúp đỡ cho hai cháu được cái căn nhà cũng như anh thiết kế ấy. Đấy, nhìn bà với ông lo cho cháu bọn con. Chặng đường con nữa, cái cuộc sống của các con, các cháu đang đi lên, tự dưng lại ngăn trở cái cuộc sống của hai cháu, ngăn chặn cả cái tương lai của hai cháu. Bây giờ bố mẹ cũng mất rồi, tất cả mọi người mạnh thường quân trong nước và ngoài nước cũng đang ủng hộ giúp đỡ hai con trong khuôn Chiết Thiêng, Hoàng Văn Tân, Hoàng Thị Quyến ơi. Tất cả mọi người ta còn thương xót xa, không máu mủ gì người ta còn thương, còn xót đến cháu mình. Và những người thân ruột thịt còn biết thương cháu, chỉ cản trở những cái cuộc sống của cháu sau này, không nghĩ về tương lai của các cháu thế nào. Quyến Tân ơi, các con khôn Hắc Thiên, bây giờ chị Lương nhân lỗi cho để hai con của con tương lai sau này. Bây giờ mẹ cũng bế tắc rồi, mẹ không biết đường. Mẹ cũng biết thương là thương hai cháu rồi, nhưng mà bây giờ mẹ cũng bế tắc rồi. Thương hai con cháu. Cảm ơn cô Hường đã mở đường, mở lối, mở cái cuộc sống cho hai đứa đang bước vào cái cuộc đời tương lai sau này. Nhưng mà bây giờ lại có người cản trở đi cuộc sống của hai cháu sau này, không biết thế nào đây. Bây giờ mẹ không biết tắc rồi, không biết trang trải thế nào. Nhìn thấy hai cháu cũng xót lắm, người thì gầy còm,
Nhiều đêm mẹ cũng không ngủ được. Giờ con bé ta không biết nói thế nào hơn. Nhà như bà có một mảnh đất bán hay là có cái gì bà chắc chắn lòng để bán đi, xong được có cái số tiền lớn để bà bù vào đấy để làm cái nhà cái cửa cho hai cháu. Nhưng mà thậm chí bây giờ bà chẳng có cái gì, thậm chí cái bản thân bà, cả ai ông bà cũng thế, không làm được tiền trăm, không phải là nói là tiền tỷ đâu. Được một căn nhà này bà cũng vừa mừng, mà bây giờ cuộc sống của hai cháu đang có hưởng, đang mở lối dẫn đường vào cuộc đời của hai cháu, bây giờ lại nhưng người khác người ta lại không nghĩ về tương lai của cháu, chỉ nghĩ được về trước mắt thôi. Bây giờ bà cũng bế tắc, cả bà không biết nói gì được. Thôi bà cũng nén bớt đau buồn bà ạ. Bọn con thì cũng có cái nỗi khó của bọn con. Bà cũng biết mà. Bọn con thật sự là đi giúp cái này bọn con chẳng ngại gì đâu bà. Bọn con ở trên này bà cũng biết rồi đấy, ở thời gian rất là dài, đi có khi cả nửa tháng, 1 tháng luôn. Bọn con không có ngại vấn đề gì hết. Bọn con không ngại vấn đề gì hết, nhưng mà cái này nó làm tổn hại đến bọn con ấy, thì bọn con không dám. Mà cái này nó đau cơm lắm, xong rồi là trông non dậy chúng ta hai cháu của hai anh chị. Đây bà ơi, thì hiện tại là con xin thay mặt mọi người, các cộng đồng anh chị fan yêu thương của chị Hoàng Hường gửi trao trả lại gia đình làm của mình là 500 triệu ạ. Nên là cọc Bà không dám cầm 500 triệu đâu. Để cho bà mình sẽ... Bây giờ bà cũng quy xin tất cả bà cộng đồng cố gắng giúp hai cháu của cô đây. Bây giờ cô không biết làm thế nào, còn 500 triệu này cô cũng không dám cầm. Bây giờ cô chỉ nhờ cô Hoàng Hường với là tất cả fan của Hường, Mạnh Thường Quân trong nước và cả nước cũng cố gắng giúp đỡ, giúp đỡ cháu được cái căn nhà đó như chú thiết kế nói thì cô cũng mừng lắm. Vâng ạ. Mía cô không dám cầm. Bà thật là bà cũng thông cảm. Bà không biết nữa, bà vâng không ạ. biết mà. Tại vì là bọn con cũng có cái nỗi khó của bọn con đấy. Bọn con đã tính toán là mua căn nhà này là ở ngoài mặt đường ngã tư gần chợ đêm luôn, thuận tiện cho việc kinh doanh sau này ấy. Thì bọn con cũng đã định lên tầng cho hai bạn ấy rồi, nhưng tuy nhiên là do bị nói lại nó có nhiều vấn đề nó ảnh hưởng đến công việc nên bọn con xin phép rút lui không liên quan và xin gửi trao trả lại cái số Bà tiền không cầm, bà không dám cầm đâu, bà chỉ quý chứ. Bà không dám cầm 500 triệu đâu. Bây giờ 500 triệu về hai bà cháu không có biết xoay sở thế nào. Thôi bà ngồi xuống đây, bà không ấy đâu. Mình cứ ngồi xuống đây đi bà. Dễ. Thì bà cứ cầm lấy xong rồi hai bà cháu xem ra nhà mình cần gì sửa chữa hay là cần thiết cái gì thì mình mua sắm mình để vào bà.
Xong rồi bà ở lại chăm sóc nấu nướng cho các em đi học, hộ cho chị với anh. Bà không dám cầu. Bây giờ bà trong lòng bà bối rối, bà đau lắm, bà xót lắm, bà không biết nói thế nào, không biết xoay sở thế nào. Thôi bà mấy tháng mình cũng khắc phục thôi, bà giữ gìn sức khỏe bà. Bà không dám nhận cho bà không dám nhận 500 triệu đây. Bà không thể cầm 500 triệu đây. Cháu bảo mình mấy tháng rồi bà, bây giờ bà cố gắng nghĩ thoáng, xong rồi ăn uống ngủ nghỉ ngơi, xong rồi để chăm lo cho Phúc với bà nữa, nấu cơm cho hai anh em, xong rồi hương khói cho hai anh chị nó cho nó ấm ban thờ, ấm cúng gia đình. Là anh chị ở trên kia sống khôn khác kia mình vui ấy. Bà không biết rồi. Bây giờ sao cho bà cho tiền này bà không dám cầm. Bà bây giờ cũng không biết nói thế nào. Bây giờ bà áp lực cái bệnh tim của bà nữa. Thôi bà, bọn con có nỗi khổ riêng của bà. Vâng, bà cũng biết rồi, Hoàng Hường đi từ thiện, Hoàng Hường cũng áp lực nhiều lắm. Cũng vì cái tấm lòng có trái tim vàng thương cả hai thằng cháu ngoại của bà. Mà cô Hoàng Hường cũng nhiều chuyện đó. Bây giờ bà cũng không biết là nói thế nào nữa. Bây giờ bà cầm số tiền này bà cũng không dám cầm, không dám nhận được. Vâng, nếu mà bà không nhận số tiền này thì con xin bàn giao lại cho Phúc nhé. Phúc ơi, Phúc, đây là số tiền của Phúc cũng cầm cô về thì cũng không biết hai bà cháu 500 triệu, tôi không biết trang trải thế nào. 500 triệu để cho em sửa nhà, thì hôm nay bọn chị xin phép bàn giao lại cho gia đình. Thì bà hiện tại thì không cần thì chị bàn giao cho em nhé. Nhá. Bây giờ bà chăm chữ nhờ cô Hoàng Hường với lại bạn của cô Hường, tất cả mạnh thường quân nên cố gắng giúp cháu rồi. Bây giờ cũng không cầm cái số tiền này về thì cũng không biết làm thế nào, và cũng không biết là nhà cửa làm. Bây giờ còn nếu mà theo chú thiết kế nói như thế thì hàng thiếu cả hàng 1 tỷ đi, thì bây giờ lấy số tiền đâu ra để mà làm. Không thì cứ làm sơ đi, hay tính thế nào thì đây để nhờ cô Hoàng Hường tính cho thôi. Bây giờ bà cũng không biết là làm thế nào được. Bây giờ bà còn đang sốc lắm, cái bệnh tim của bà nữa. Để Phúc cầm lại cho bà nhé. Hai bà cháu tính toán xem nhà cửa còn thiếu gì hay là cần sửa sang cái gì, chi phí như thế nào thì em tính toán cùng với bà nhé. Đây em giữ lại để cầm để hai bà cháu ấy nhé. Thế thì hôm nay em xin phép bàn giao lại số tiền là 500 triệu của fan của chị Hoàng Hường, là có gom góp tình yêu thương của mọi người để Phúc có một ngôi nhà này. Và đây là số tiền mà mọi người chi phí vào để sửa sang lại ngôi nhà cho hai bạn, là bạn Phúc và bạn Bảo. Thì hôm nay em xin phép là trao lại cho gia đình mình để gia đình mình tự cân đối chi tiêu ạ. Thôi bà cố đến đau thương bà nhé. Thì cố gắng bà nhé. Còn lo cho nấu cơm nấu nước cho hai bạn, còn hương khói cho hai chị nữa. Hai anh chị ở trên kia cũng tủi thôi, nhưng mà may vẫn còn có ông có bà chăm sóc cho hai con thì nó cũng đỡ phần nào đi bà nhé. Thì bà cố gắng mà nhé.
mấy tháng rồi mệt lắm thôi Bảo. Bà không có trén lời với bà có cái Thôi Bảo mình giữ gìn sức khỏe nữa nhé. Không bây giờ là ốm là không có ai chăm sóc hai anh em khổ lắm. Lấy cho xin cái giấy. Tôi bảo xong rồi hai bà cháu ấy xong rồi sinh nhà còn thiếu thốn thì mình sẽ sang mua sắm thôi Bảo. Khổ lắm. bây giờ bà cũng không biết nổi cái gì hơn rồi, bây giờ bà bế tắc, bà cũng không biết nổi cái gì được nữa. Thôi bà cố gắng nhá, còn chăm lo các cháu nữa, không cho bà mà ốm là khổ lắm. Mấy tháng lòng lã bên ngoài tìm mà mẹ kêu gào con rồi. Bây giờ Bây giờ bà cố gắng xong hai bà cháu còn lo chi tiêu vào cái căn nhà cần thiết gì cái gì thì hai bà cháu Phúc ngồi vào đây. mua bà nhá. thì mọi người ơi, hiện tại là con đang ở nhà Phúc đây rồi. Được sự đồng hành của chị Hoàng Hường và fan của chị Hoàng Hường thì Phúc và Bảo đã có một ngôi nhà có giá trị là 3 tỷ đồng để ở. Và trước đó thì chị Hường có tính thêm là muốn mở thêm cho bạn một cái tầng 3 và chi phí là lo toan sửa chữa sang nhà cửa. Tuy nhiên có một số vấn đề xảy ra nó ảnh hưởng đến công việc, thì hôm nay bọn con xin bàn giao lại 500 triệu cho gia đình. Để gia đình mình ở đây là chi phí của fan, bọn con đã sao kê hết rồi. Thì đây là chi phí để sửa nhà, thì con xin bàn giao lại cho gia đình mình để tự cân đo đong đếm sửa sang lại nhà cửa để hai anh em có chỗ trú mưa trú nắng và có chỗ thờ cúng cho bố mẹ mọi người nhé. Đấy thì con xin phép bà với lại xin phép Phúc thì bọn con xin phép lui đi về bà nhé. Không bây giờ nó cũng chiều rồi, bọn con xin phép bọn con đi về để bọn con chuẩn bị đồ bà nhé. Và ở lại giữ gìn sức khỏe với em Phúc nhớ chăm ngoan nghe lời ông bà nhé. Cô cũng không biết là nói gì hơn và chỉ cảm ơn các cháu nhiều. Vâng, về thế chiều nay đi xuống Hà Nội luôn à? Vâng, bọn con đang sắp xếp công việc ạ. Thì là bà ở nhà giữ gìn sức khỏe, chăm lo cho hai cháu với lại hương khói cho hai anh chị cho nó ấm nhà ấm cửa bà nhá. Vâng. Dạ vâng, thế thì con xin phép đi về nhá. Mọi người ơi, em xin phép bây giờ là hiện tại bọn em xin phép tắt máy để đi về. Thì mọi người chờ đợi trong em trong phiên livestream tiếp theo nhá. Em xin chào và hẹn gặp lại ạ.